the great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dhamma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng thính đại đức tận thịnh, đi thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sinh, thịnh chiến diệu pháp luân giáo đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tự đi khổ đắc lạc. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Chichedo Ye Alahadi San Miao Samputo Ye. Nam mô Datakha Toya Daya Alahade Tam Miao Tam Bodha Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive it maintained within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin tian wen de shou qi yan jie ru lai sheng shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, all good knowing advisors of Mitofo, 诸佛菩萨、师父、上果人、诸位比丘跟沙弥尼，各位trang trí sư A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa thượng Tuyên Hóa, kính thưa quý thầy cô và quý thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 12th day of October 2014. We are gathered in Rosemead, California to continue our discussion of the Heart Sutra. You should be on slide number 25. We're beginning to explain the sutra text. You should be, those of you who are online or following us, you should be downloading the new PDF file. Usually every week we updated it. I usually create a few more slides. I started out with 130 slides, now it's up to 200. So we're adding more and more and more as we go along and try to make it more legible because the letter is a little bit small for some people. Okay, sutra text. When Bodhisattva Avalokiteshvara was practicing profound Prajna Paramita, he illuminated the 5 skandhas and saw they were all empty, and he crossed beyond all suffering and difficulty. 观自在菩萨行深般若波罗蜜多时，照见五蕴皆空，度一切苦厄。苦厄？谢谢。Quán Tự Tại Bồ Tát thành tâm bát nhã ba la mật đa thời, chiếu kiến ngũ uẩn giai không, độ nhất thiết khổ ách. This sutra is about acquiring true wisdom. Kinh này là để giúp quý vị khai mở cái chân tâm. Okay? When you recite the sutra,
khi quý vị tụng cái kinh này, okay, you are creating causes and conditions, quý vị đang tạo cái nhân duyên. In order for you to recognize your true mind, actually your true mind, and get enlightened. Quý vị tụng kinh này giống như lát nữa khi mình hồi hướng công đức vãng sinh, thì quý vị đang trồng cái chủng tử để mà nhận ra được cái chân tâm của mình và giác ngộ. So this is what getting enlightened is about. Bây giờ giác ngộ là cái gì? Giác ngộ là what happens at the moment of enlightenment. Okay. Lúc quý vị giác ngộ, chuyện gì xảy ra? It's that moment you are awakened. Lúc đó quý vị chợt tỉnh ra, chợt thức tỉnh ra. Okay. Quả Ngân sat there and became, when Cô Yin becomes enlightened, khi mà cô Quả Ngân cô giác ngộ, ngay lúc đó đó, okay, she awakened and she recognizes her true mind. Lúc đó cô Quả Ngân sẽ thấy được cái chân tâm của mình. Okay, until that happens, you are still confused. Trước khi mà quý vị thấy được chân tâm của mình, quý vị vẫn gọi là mê muội. I don't care. You may have a lot of experience, may have a lot of knowledge, and have a PhD in Buddhism. Mặc dù quý vị có thể là có rất nhiều kinh nghiệm, có nhiều tri kiến, có thể có là một cái bằng tiến sĩ về Phật giáo, giáo lý Phật giáo. But if as long as you have not seen your true mind, the Chan school calls it seeing your nature. Okay? Mà nếu như quý vị chưa thấy được cái chân tâm của mình, Thiền tông gọi cái đó gọi là kiến tánh. Okay? Until that moment, okay, I don't care who you are. You may be very famous. You may be very wealthy. You may be a billionaire. You may be the most powerful man in the world. You may be universal wheel-turning monarch, the most powerful man on this earth, the richest man, the most blessed man on this earth. Even if you are like that, and you haven't seen your true nature yet, your true mind yet, then you are unenlightened. Okay? Không cần quý vị biết là gì, quý vị có thể rất là giàu, quý vị rất là có nhiều quyền lực, giàu như quyền lực, có quyền lực như một vị chuyển luân thánh vương ở cái cõi ta bà này, là một cái người trong cõi nhân gian, là một người có quyền thế và giàu có nhất. Không cần biết quý vị làm cái gì, mà nếu như quý vị mà vẫn chưa thấy được chưa kiến được tính mình, tức là quý vị chưa giác ngộ được. Okay? Any questions or comments? Okay. If you are still confused about your true mind, nếu quý vị vẫn còn mê muội về cái chân tâm của quý vị, then you are in everything you do and think and say, thì tất cả những cái gì mà quý vị, những cái nghiệp quý vị tạo ra, hoặc là khẩu nghiệp, hoặc là thân nghiệp, hoặc là tâm nghiệp. See, that's creating causes and conditions for sufferings. Okay, everything we do, tất cả cái việc chúng ta làm, cái nghiệp chúng quý vị tạo ra làm, okay, nó đều tạo cái nhân duyên để mình khổ sau này. Yes, Mr. Beaumont. Just what is the practice of Prajna Paramita? When you practice the dog of Prajna Paramita, what is it? What is the practice? I come to that. Okay, thank you for asking. All right. Confused people create karmas.
that they will regret later. That's the bottom line. Còn mê muội đang còn tạo nghiệp để lãnh cái quả khổ sau này. Okay? So while you are confused, when you are confused, lúc quý vị đang còn mê muội như vậy, you better off practicing the Dharma of Prajna Paramita like One Yin Bodhisattva, like our friend here just asked the leading question. Okay. Trong lúc còn mê muội, quý vị nên tu cái pháp như là pháp Bát Nhã Ba La Mật in order to open your wisdom and obtain liberation, just like One Yin Bodhisattva did. Quý vị nên trồng cái chủng tử, tu cái pháp Bát Nhã Ba La Mật đa, thì quý vị sẽ trồng cái duyên, trồng cái thiền duyên để mà sau này đắc giải thoát. Okay, so our friend here is very practical. I can identify with that. He says, what is this Dharma of Prajna Paramita that One Yin Bodhisattva practices? Thì ông Mỹ này, người rất là thực tế, giảng pháp cho người Mỹ có vấn đề như vậy. This is what happened. You explain the Dharma to Westerners. They ask too many questions that cannot be answered. Mấy người Tây phương mà giảng pháp á, cho họ nghe, người ta chuyên muốn hỏi những câu hỏi mình trả lời không được. Yeah, there's a problem with Westerners. When you explain it to the Asians, they never ask this question. Okay, nói giảng pháp cho người Á Đông á, không ai hỏi câu này hết á. Hỏi bạch thầy cái pháp mà Bát Nhã Ba La Mật là cái gì? Because if the Asians, we've been hearing about this so long, and we ask this question, what is this Dharma of Prajna Paramita? Your neighbors be laughing at you. Mà nếu người Á Đông mà hỏi câu này thì như cô Cái Điềm, cô đã nghe biết bao nhiêu lần, cô đâu có dám hỏi đâu. Tại hỏi một cái ta cười ngất. Trời ơi, sao người Á Đông mà còn dốt như thế? Okay? This is why it's much easier to explain the Dharma to Asians. I prefer to speak the Dharma to Asians. Okay? I'm kidding. So what is this Dharma of Prajna Paramita? I'm trying to think how to answer the question. That's why I take the long detour. Yeah. I'm buying time. Yes. Anyone to help me out? Có người nào biết cái Bát Nhã Ba La Mật? See, I know somebody. Give them time, we can figure it out. Mình câu giờ mình có người suy nghĩ ra được ngay. Yes, thầy Hiền Trì. Cái ngày hành thâm, ngày thực hành sâu vào trí huệ thì ngày soi xét. Sau khi ngày thiền định thì ngày thấy là 5 cái quẩn đó nó không có cái gì. Nó chỉ là một cái ảo giác, cái điều tự sinh thôi, cho nên ngày phát giác là vậy là ngày qua tất cả con nạn nào mình nhận nó là thật chứ mình khổ vậy, mình nhận ra đó, ngũ quẩn là vậy không. I told you to answer only 3 sentences, no more than 4. Okay? Otherwise, when we got on TV, we don't have time to speak the Dharma. Ta nói ông này rồi, đã dặn rồi, mỗi lần mình trả lời thì trả lời không quá 4 câu. Cao lắm là 3 câu thôi. Mỗi câu 7-8 chữ thôi. Không thôi, mỗi lần lên TV hết thì giờ của thầy nói pháp. Ngài nhận ra là cái thân của ngài vật lý và cái thân tinh thần, hai cái đó nó không có thật, cho nên nó qua tất cả khổ nạn và ngài giác ngộ. Not incorrect. Anyone else? Có ai có ý kiến gì khác không? I come to that. Sometimes I don't translate because I'm not sure what he's talking about. Yes, anyone else? What is this Prajna Paramita? Dhammador, Venerable Xian Jie, Mr. Erudition. Đây là thầy đa văn, đua quẩn. What? That's not even one sentence. Yes. What is this Dharma of Prajna Paramita? Trí độ. Cái Bát Nhã Ba La Mật Đa là cái gì đây? Come on, you're all Asians. You're gonna let this Westerner, get you stuck. Một cái người
Quý vị là người Á Đông mà để người Tây phương cho quý vị chứng minh quý vị không hiểu gì hết hả? Quang Ngân, hả? Cô Yin must know. Okay, we start with trí độ trước. Yes, what is Prajna Paramita? Ông này ông hỏi hóc búa lắm. This is a very tough question. It gets to the heart of Mahayana. Đây là cái trung điểm của việc tu hành của Đại Thừa. Khiếp gì? Ông này ông hỏi khiếp dễ sợ lắm. This Westerner here is very dangerous. From now on, he only gets one question per lecture. Từ ra về sau, ông có quyền hỏi một câu thôi. Okay? Yes, trí độ. Bát Nhã Ba Lần Ma, pháp Bát Nhã Ba Lần mới ra là cái gì? Trí đạo là trí độ. Trí đạo. Cái ông này lúc ông nói là trí độ, lúc ông nói trí đạo, cái thầy không biết là cái tên là gì. I apologize. Trí đạo, okay. Yes. The wisdom that enables you to attain liberation. What he's asking about is, what do I do exactly? This is a man who doesn't waste his time. He says, I drive 45 minutes each way from Van Nuys here, and you tell me about this Dharma liberation. What do I do? Right? Typical American. No manners. Yes, sir. This guy is such a cheater. Cái ông này ông gian dễ sợ. He says, use your one yin dharma door. Okay, we talked about this morning. Not incorrect, vẫn đúng như thưa. Okay, it's true. Dùng pháp con âm. That is correct. Yes. Who else? Cái cầu mà sinh viên. Yes. What happened to all my shaminis? Nó trốn hết rồi. So what is this Prajna Paramita Dhammador? You don't know anything, do you? Quý vị học mà không biết gì hết phải không? Okay, let me explain it to you. I don't expect you to understand. Khổ vậy đó. How do you practice the Prajna Paramita? Làm sao quý vị tu Bát Nhã Ba La Mật bây giờ? The Prajna Paramita Dhammador symbolizes the whole practice of Mahayana. Khi mà quý vị nói cái pháp Bát Nhã Ba La Mật Đa đó, Bát Nhã Ba La Mật đó, là quý vị đang nói để tượng trưng là cái pháp này nó đại diện cho tất cả cái pháp môn tu hành của Đại Thừa chúng ta. Thành câu hỏi nó ác dễ sợ, câu hỏi nó hóc búa dễ sợ. This is why this question is very dangerous. Okay? So how do you practice Prajna Paramita? Prajna Paramita Dhammador is an entire Mahayana practice. Quý vị muốn tu Bát Nhã Ba La Mật là quý vị tu tất cả pháp Đại Thừa. Dễ sợ không? Okay? But let me be specific for you. Để thầy giảng chi tiết hơn cho quý vị hiểu. Okay? Because we haven't talked about this much. Tại vì ít ai nói, thầy chưa ít giảng về cái chuyện này. Okay? How do you start with practicing the Prajna Paramita? Quý vị bắt đầu tu pháp Bát Nhã Ba La Mật bằng cách nào? Does anyone know? You should know this. I don't expect you to understand, have the big picture, but I expect you to understand, I expect you to be able to answer my question. How do you get started with Prajna Paramita practice? Suy nghĩ cho kỹ đi, thầy đã dạy cái này lâu rồi. I've been preaching, I've been explaining Dharma for 8 years now. You must know the answer to my question. How do you get started? Thì bắt đầu bằng cách nào? Vicky. Master, would it be with cultivation? The cultivation, correct. What do you do in cultivation exactly? Tu. Thì tu cái gì? Làm cái gì đây? Khi mà tu là làm cái gì?
Stop the thoughts. Yes. You let go of your attachments. Yes. Okay? Is that the starting point? Can you stop your thoughts? Can you let go your attachment? Có người nói, tôi bắt đầu bằng cách là tôi xả cái chấp trước của tôi muốn ngừng cái tâm của tôi lại. Ok? Thầy hỏi ngược lại, ai có thể xả được chấp trước của quý vị? Ai có thể ngừng được cái tâm của quý vị? Giơ tay thầy coi. Raise your hand. Those who are able to let go your attachments, those of you who are able to stop your mind, raise your hand, please. Okay, so it's not the first step yet, is it? Không ai giơ tay hết. Ok, có nghĩa đó không phải là bước đầu, right? If it's the first step, you failed already. Okay, go home. Okay, go home, go somewhere else. Nếu như mà quý vị mà làm vậy không được, quý vị là lọt đài rồi, trở về nhà đi. Yes. So what is the first step? Bước đầu là cái gì đây? Đầu là mình nhận ra đâu là cái chân tâm, đâu là bản tâm. Ok. Ông thầy hiền trì ông nói là mình phải nhận ra đâu là chân tâm, đâu là giả tâm. He says, the Venerable Xiển Chữ says, you ought to recognize where your true mind is, where your false mind is. Quả Ngân, when she's not sleeping, khi mà cô Quả Ngân không ngủ á, cô ngồi yên. Every time Sunday afternoon, she sits so still as if in samadhi. Mấy cô Quả Ngân cái chiều lúc mà nghe giảng kinh chiều chủ nhật nào cũng vậy, ngồi yên như là nhập định nhá. Cô Quả Ngân, cô có nhận được cái tâm mình chưa? Nhận được cái giả tâm mình chưa? Raise your hand, please. Those who are able to recognize your true mind and your false mind. Giơ tay thầy coi. So it's still not the first step yet, is it? Vẫn chưa phải bước đầu tiên hết. Right? Okay, very good. So, yes. Cross your legs. Cross your legs. Okay, xếp bằng. Okay. Yes. Somebody crossing your leg, có người nói phải xếp bằng. Thầy hỏi, let me answer one question at a time, answer at a time. Those who are able to cross your legs for 3 hours a day, raise your hand please. Có người nào mà ngồi được xếp bằng ngồi chiếc gà 3 tiếng đồng hồ một ngày? Giơ tay thầy coi. Okay, still not the first step yet, is it? Vẫn chưa phải bước đầu tiên. Thưa thầy, mình ngồi nửa giờ cộng lại thành 6 lần 3 tiếng một tỉnh. So Kim Điền is causing problems for me as usual. She says, what if I cross my legs half hour 6 times? Does that count? Vẫn không được. So it's still not the first step, is it? So what is the first step? Bước đầu là cái gì? Have you figured out, Mr. Beaumont? Resolve the mind of non-terrorism. Huh? Resolve the mind of non-terrorism. Resolve the mind on body. Is that it? You have the answer all along. Yeah. Tricky son of a gun. I mean, Just thought of it. Bước đầu tiên là phát Bồ Đề tâm. The first step is to bring forth the body mind, meaning that you say, I want to become a Buddha, no less. Bước đầu tiên phải nói là tôi muốn thành Phật, không thể nói ít hơn được. Anyone have done yet? Ai giơ tay làm rồi giơ tay thầy coi. Okay. It's very important. This is the very first step, is to resolve the mind on body. Bước đầu tiên phải nói là tôi muốn thành Phật. I do not want to become God. Tôi muốn thành trời. I do not want to become the richest man in the whole world. Tôi muốn thành người giàu nhất trên thế gian này. Okay? I don't want to become a Bodhisattva. Tôi muốn thành Bồ Tát. Tôi muốn thành Phật. I want to become a Buddha. Is it clear? If you don't have this, if you don't do this, you never go there. Nếu quý vị không đặt cái mục tiêu này, quý vị không tới đó được.
Is that clear? How many people you think have resolved the mind and body in the United States? Thầy hỏi quý vị, xứ Mỹ này, bao nhiêu người đã phát tâm Bồ Đề rồi, quý vị? Bao nhiêu người? A lot of people, more than 10. Out of population 330 million people, you think that those 2 children back there have resolved the mind and body? It's very difficult to resolve the mind and body because you didn't know such a thing as body. The body people talked about out there is not the same body as Mahayana is talking about. Okay? This is the Buddha fruition. Cái Bồ Đề này là cái quả, cái Phật quả. Quý vị phải muốn thành Phật. Okay? It has nothing to do with me. Cái đó không liên quan gì với thầy hết á. Cái Phật quả là cái mục tiêu của Phật giáo mình. The Buddha fruition is the ultimate prize in Mahayana. I know many of you go and learn mantras and learn how to recite Buddha's name, and you felt this is the best thing for you. But still, it's still the only experience for you to become a Buddha. Có nhiều người nói là tôi muốn đi học thần chú, tôi muốn học cái pháp môn này, pháp môn nọ. Nó không ngoài mục tiêu tối thượng là để thành Phật. Is it clear? Ngày hôm nay Nhập Lạc có chuyện gì kể không con? I'm asking Ruler if she has any story to tell us today. I don't see her often. Lâu lâu cô mới tới chùa một lần, cô suy nghĩ vì cô tới chùa một lần, ta hỏi cô có chuyện, tới có về cái chuyện. She takes a day off so that she can come to the temple, cook for us, and then she tells us a story and then she leaves. Yeah? Ủa? Không có suy soạn bài, không có suy soạn câu chuyện này hết hả? I asked, you didn't prepare a story? Khi công chuyện này nó đụng qua công chuyện kia dài quá. Oh, she says, maybe later. Maybe later. It's okay. Thầy nhiều khi thầy già cũng già, thành ra nghỉ một tí không sao hết đó. Nghỉ xa hơi một tí. I'm getting old, so I need time to take a break between crossing my legs. Every half hour I take a break. Okay, so the first step you do is bring forth the body mind. Okay? Doesn't matter what I say, it doesn't matter whatever it is. You should be aware of this thing here called the Buddha fruition. It is the highest form of endeavor you can ever have. Okay? The most worthwhile thing to do in life. Chỉ cần nhớ rằng cái Phật quả là một cái lý tưởng mà nó quý hóa nhất, cái chuyện mà quý báu nhất mình có thể làm trong cuộc đời mình. So if during the day or during the week, during the month you do something to plant the seeds to become a Buddha, you will never regret it. Nên quý vị làm một tí, em bé làm một tí, nó trồng một chi nhân quả. Như ngày hôm nay em bé nó tới, nó hỏi thầy vài câu, thầy giảng về cái giác ngộ cho nó nghe, là đang trồng cái chủng tử cho nó sau này nó thành Phật. Everything I do is to help you plant the seeds for the Buddha fruition. Tất cả việc thầy làm để giúp quý vị trồng cái chủng tử để mà thành cái Phật quả. Okay? And I hope you become Buddhas before I do. Để hy vọng quý vị sẽ thành Phật trước khi thầy thành Phật. Okay? Alright. What is the next step? Bước thứ nhì là cái gì? Bước đầu là phát Bồ Đề tâm. Thứ nhì là cái gì? The first, you say, I want to become a Buddha. Number two, once you know that you set a goal, what do you do next? Bước thứ nhì là gì? Take action. Take action. What? Take action. Take action. We dance? Mình phải làm, thế đó mình nhảy, mình múa. What is action? Hả? Có gì? Tâm từ. She says, get a mind of kindness. Get tâm từ. That's correct.
đúng. Ok. Nhưng nếu như mà những người như thầy mà thấy nhìn quý vị nhiều quá nó chán, nó thấy khó mà phát cái tâm từ làm gì bây giờ. For people like me who see you every week and I have a hard time bringing forth the mind of kindness, what do? Especially people who ask is such a hard question. Những cái người mà hỏi một câu làm cả cứng, tốn cả nửa tiếng đồng hồ trả lời chưa xong. Especially to those who ask me such hard questions that I spend half an hour trying to answer, I still can't get to the answer yet. It's hard to be kind to them. Mấy cái người đó khó mà mình có cái tâm từ với người ta. You know? So what do? Cái tiếp là giữ giới là tôi. He says, keep precepts. It's not next. Says cầu pháp triển tri thức. These people, they still don't get it yet. Mấy cái người này cứ học lóm tí xong rồi tưởng mình hiểu. học pháp ngày tiến hóa, học pháp thầy vĩnh hóa, học pháp tịnh khấu. So they read Master Shen Hoa, they read my books, they read Ching Kung's book, they read, you know, and so they say, look for good no advisor, kiếm cái thiền tri thức. Vẫn trật như thường. Not correct. Sao hai cái bên xóm nhà lá bên này? Yes. Practice, phải tu hành. That's correct. Dạ, khi đã phát Bồ Đề Tâm bước thứ nhất thì bước kế là phải thực hành cái Bồ Đề Tâm đó. She says now we need to execute. Cái cô Quảng Ngân sao? Tâm giác ngộ says get a mind, enlightened mind. That's correct. Cái cô sau kia, cô nhỏ sau kia. He says they're the same answer. They are sisters. The next thing you do is to practice giving. Bước thứ nhì là phải bố thí. I know most monks and nuns will not teach you this. Đại đa số những cái vị thầy cô sẽ không dạy cái chuyện này. Tại sao vậy? Cái bước rất quan trọng trong cuộc đường tu hành quý vị là phải bố thí. It is so imperative that you practice giving. Phải bố thí. Okay? It's not seeking a good no advisor. Không phải đi kiếm tiền tri thức đâu. Why is that? Because you come to see a good no advisor. Good no advisor look at you and say, go away. Get out of here. What are you doing here? Okay? We don't want you here. Tại mình dầu mình thấy được thiện tri thức rồi, không có nghĩa là mình sẽ được dạy. Ông thiện tri thức những khi nhìn mình nó đi vô khác đi. Okay? Why is that? Because you don't have enough blessings to be taught. Tại vì quý vị chưa đủ phước để mà dạy. Không đủ phước thì dạy không được. If you don't have the blessings, then you cannot be taught. Okay? You can walk by a great no advisor and you don't even know there's a good no advisor. Hàng cái vị đi ngang trước mặt ông thầy đó mà không có phước á, không nhận ra ông thầy luôn nữa. All you can think of is a strawberry. Cái vị chỉ nhìn thấy được cái trái đồ ăn của mình thôi. Okay? That's a lack of blessing. It's clear lack of blessing. Mấy cái người đó rõ ràng là thiếu phước. Okay? Without the blessings, without the blessings, you cannot cultivate. Quý vị không thể nào tu nếu không có đủ phước. So this is what we teach our people. Practice giving. Quý vị phải tập bố thí. You practice giving of wealth, bố thí tài. You practice giving of dharma, bố thí pháp. You practice giving of fearlessness, bố thí vô ý. You know about the giving of wealth. Quý vị biết là bố thí tài. If everyone knows about that, there's no need to talk about it. You know about the practicing of giving of the dharma. Quý vị biết nói pháp. Okay, okay. That's no need to talk about it.
But do you understand why we need to practice giving of fearlessness? This is what most people neglect. Đại đa số quý vị khi mà tu bố thí, quý vị lơ là cái chuyện bố thí này. Phải không Quảng Ngân? All we Yin thinks about giving money, food and the Dharma. Cái cô Quảng Ngân cô chỉ bố thí tài, bố thí pháp thôi. Cái bố không có bố thí vô ý. Why is it important to practice the giving of fearlessness? Tại sao phải bố thí vô ý? Yes, young man. Có bố thí tiền, đúng rồi. Cái thùng rương đó con. The donation box is right to your right. Yes, anyone? Why is it important to practice the giving of fearlessness? Tại sao mình phải bố thí vô ý? Why? Trời ơi, Đức Phật dạy ba cái nữa. When the Buddha taught to practice giving, he says the three things you need to do: wealth, Dharma, and fearlessness. Ba cái Đức Phật dạy như vậy. Okay? Why? Mà tại sao không ai giảng về cái tầm quan trọng của cái vô ý? Why is it no one teaches you about practicing fearlessness? Tại sao thầy hỏi các vị thầy cô không dạy quý vị về cái tầm quan trọng của cái bố thí vô ý? Tại sao không ai dạy vậy? Hả? Ai cũng nói bố thí tài, bố thí pháp, một ai nói bố thí vô ý, right? Everyone talks about the practicing, the giving of the wealth, the giving of the Dharma, but not fearlessness. Why is that? Yes. Because you still are full of anger and greed and stupidity. That's correct. Đúng. Để mấy ông hỏi mấy ông thầy, tại sao mấy ông thầy không dạy? Thầy Trí Đức, tại sao thầy không dạy về bố thí vô ý? Tại sao vậy? Tại sao con không dạy bố thí vô ý? Theo nhiều khi con nói bố thí, dạy người ta bố thí, con có dạy về bố thí vô ý là không? Không có dạy đúng không? Nó nói bố thí pháp, bố thí tiền là có, chứ không ai dạy bố thí vô ý. Everyone teaches about bố thí pháp. Cô còn Ngân thích kể chuyện, ông Thiền Hoàng hay dễ sợ, cái pháp ông có như vậy. Cô Yến says he tells everyone, you know, Master Thiền Hoàng Dharma is wonderful, you know, this is the best Dharma you can ever hear of. Bố thí pháp thì khi nào nói thao thao bất tuyệt, mà nói bố thí vô ý thì không ai nói. Tại sao lại kinh vậy? She says that, I once said that once you practice, get to a higher level, you need the fearlessness. That's not true. Thầy nói sai. See, I change my mind constantly. Thầy đồ ý của ai à? When I feel like, I change my mind. Tại sao vậy? Tại sao vậy Quảng Ngân? Này nó tên là Triệu. Triệu. Bố thí động, bố thí mà không chịu. Không chịu. Rồi ông già nó thì tỷ. Chịu. Nó tên tỷ. Tỷ. Có 1 tỷ mà không bố thí sao có 1 tỷ. You can get rich without practicing giving. Okay, you're wealthy because you practice giving. Trust me. All the people who are rich right now, they're the one who practiced giving before. Những cái người mà giàu có bữa nay đó, đời trước họ đã từng bố thí rồi. And you notice, because the rich people, they got rich today because in prior lifetimes they practiced giving. And guess what happens this lifetime? They become rich and they're used to the same habit of giving again. You see that? Quý vị thấy không? Những cái người giàu có bây giờ là tại vì đời trước họ đã từng bố thí rất là nhiều rồi. Bây giờ họ tới đây, họ giàu có lại và vẫn còn cái thói chuyên môn làm bố thí tiếp. Thấy rõ ràng không? See that? So, cái lý do mà không ai giảng về bố thí vô ý là tại vì họ chưa biết tu.
The reason the people don't teach about the practicing of giving, of fearlessness is because they don't know how to cultivate. Okay? Khi mà quý vị tu đó, ma quỷ nó tới, nó hù quý vị để quý vị sợ mà không dám tu. Khiếp lắm. What happens is that when you practice at all levels, not only high levels, không phải trình độ cao không thôi kim điền à. Đó là trước là nói thầy nói sai. Okay? Bây giờ thầy bổ túc thêm. Okay? Tất cả mọi trình độ, khi mà quý vị phát tâm tu đó, nó tới, ma quỷ nó tới, nó dọa quý vị sợ mà không dám tu. I repeat for your sake, at all levels, when you commit to cultivating, the ghosts and spirits will come and scare you so that you don't dare cultivate anymore. All levels, tất cả mọi trình độ. For example, ví dụ, we teach you to meditate. Chúng tôi dạy quý vị thiền. We tell you, go and cross your legs. Quý vị xếp bằng đi. Okay? You cross your legs for 2 minutes. Quý vị xếp bằng 2 phút. What happens? The pain comes. See? Experience speaks. Có người trả lời ngay lập tức. Cơn đau nó đến. What happens when the pain comes? You unbuckle, you fear. Oh, I'm hurting myself. Cơn đau nó tới là tự động quý vị duỗi chân ra ngay lập tức, tại vì sợ cái chân mình nó vẹo. Right? Anyone ever experienced that? Ai đã có kinh nghiệm như vậy chưa? All of you. See, I rest my case. Quý vị thấy thầy chứng minh xong chưa? Cái vô ý nó tới, nó cứ dọa mình hoài. That's how they stop you dead in your tracks. Ma quỷ nó tới, nó chặn cái vị chừng nó thôi, làm mình sợ. Okay? And when you reach the arhat level, khi mà quý vị tới cái trình độ người A La Hán nữa, okay? Là trình độ khá cao đó. Okay? When you reach a level of arhat which is reasonably remarkable, then the demons really come for you. Lúc đó ma nó tự động nó tới tấn công quý vị. Okay? Fiercely. Nó tới tấn công kinh hoàng. Okay? So along your pathways of cultivation, you're constantly being attacked. And they instill fear and doubt in you. Lúc con đường tu hành của quý vị có nó tới, nó hành quý vị một cách là nó tạo cái nghi vấn và tạo cái sợ sệt trong cái tâm quý vị. Okay? That is why the Buddha says, unless you practice giving of fearlessness, when you cultivate and you have fear, you don't have the blessings for others to help you out. Thành ra Đức Phật mới dạy, khi quý vị mà bố thí, tu hành phải tập bố thí vô ý. Tại vì khi quý vị tu mà gặp cái cảnh giới mà sợ sệt như vậy, ma quỷ tới nó phá là mình sợ sệt đó. Mà quý vị không có cái phước báu đã bố thí cái vô ý đó, thì không ai tới giúp quý vị đâu. Là quý vị sẽ bỏ cuộc. Then you abandon, you stop, you give up. We used to have a nun. Hồi trước có cái sư bà gì đó, Như Ngọc phải không? Hay là Ngọc Hương gì đó? What's her name again? Như Hương. Còn nhớ không? Remember there's an old nun his name is Như Hương. Okay? And she left the home life at a very young age. Lúc đó là xuất gia là lâu rồi, còn trẻ tuổi để xuất gia rồi. Con nít là xuất gia rồi. And then she cultivated, and she very, very sincere cultivator. Tu hành rất là gắt gao. She recited the Buddha's name. Niệm Phật. You cannot find a safer Dharma door, can you? Rõ ràng pháp môn niệm Phật là pháp môn an toàn nhất, phải không trí đạo? Hả? It cannot be any safer Dharma door than that. Không có pháp môn nào nó an toàn hơn nữa.
maybe only brought me home could be a little bit safer. Nhiều khi án money back me home có thể nó hiện. But it doesn't matter. So you find she practices reciting the Buddha's name. Cái sư bà này lúc còn trẻ đó luyện cái niệm Phật thôi. So her master told her to go up to the mountain, stay by herself and recite the Buddha's name. Cho cái sư bà đó lúc còn trẻ đó nhập thất trên núi đó luyện niệm Phật thôi. And so she recited after 3 years, niệm Phật 3 năm trời. Okay? And one day she recited and she couldn't stop. Sau 3 năm trời niệm Phật á, mỗi ngày, mỗi đêm đó, 3 năm sau, niệm Phật cũng chạy hoài, chạy liên tục, ngừng không được. She cannot stop reciting the Buddha's name. She got so scared. Ngừng không ngừng được. Muốn ngừng niệm Phật không ngừng được. She tried to stop reciting, but she could not. Sợ quá. Hạ sang nữa, chạy kiếm thầy. She's so frightened. She went down the mountain and looked for her master. Kiếm sư phụ hỏi, sư phụ, tại sao mà con niệm Phật bây giờ con ngừng không được? She says, sư phụ, I cannot stop reciting Buddha's name anymore. It keeps going. I can't stop. What to do? What happened? Hỏi làm gì? Okay, she was so scared. Okay, she thought it's some kind demonic state. Tưởng đây là gặp cảnh ma giới rồi. Okay, what did her teacher say? Ông thầy nói sao? Right? Stop! Don't go up to the mountain anymore. Ông thầy nói con đừng lên núi nữa, nguy hiểm quá. Okay, you go up to the mountain again, you're going to go crazy. Yes. Sợ gì? Sợ chỗ cao, đúng rồi, chỗ nó hơi ít không khí một tí. He says the air is rarefied up in the mountain. That's why maybe she's a little frightened. That's correct. Okay. So what happened? Thiếu phước bố ý. There's a woman here clearly doesn't have enough fearlessness, blessings. Không đủ phước vô ý, mới sợ như vậy. Okay? It's nothing to be afraid of. Cái gì đâu mà sợ. Kể cho nó chạy, chừng nào nó mệt nó nghỉ, vậy đâu mà sợ. Why are you afraid? Let it go until it gets tired and it stops. Who cares? Okay? Anyway, thành ra lúc mà tu hành đó, ở mỗi trình độ, cái trình độ sư cô, bà hồi đó còn thấp quá, mà vẫn đã khiếp và không dám tu nữa luôn. Quý vị thấy nó dễ sợ như vậy. So you see, at that point in time, that Bhikshuni, when she was younger, her level was very low. Her level is still very low today. Okay, because she practiced. As soon as she has a little momentum, she became terrified, and she was stopped dead in her tracks. Thành cái tu hành như vậy, thưa quý vị, tu có đà một cái là bắt đầu sợ, là không dám tu nữa. When I was practicing myself, lúc bắt đầu thầy tu, 2 years into my being a left home person, năm thứ nhì khi mà thầy thành người xuất gia làm sa di đó, I ran to a terrifying state. Thầy cũng vào một cái cảnh giới thầy khiếp luôn, khủng khiếp dễ sợ. Mới có 2 năm đã khiếp rồi. Only 2 years of practice, and I got into this big problem already. I asked everyone, hỏi khắp mọi người hết. I asked Hận Trạng, I asked Hận Tở, I asked everyone. Hỏi tất cả mấy thầy, Hằng Trường, Hằng Đức, Hằng Sơn, Hằng Loạn Sơn Hồ. Okay? Không ai trả lời thầy được. Hằng rủa, hằng gì thầy hỏi hết, cầu cứu hết, không ai giúp. I asked for help because I have this terrifying problem. Okay? And no one could help me. So what did I do? Thầy làm cái gì? Đâu có sư phụ đâu, ông Tiến Hóa ông bỏ thầy ông đi rồi. He says, go ask your master. I said, my master left me already. I don't know why I'm still loyal to him.
Ông thầy ông ác và thầy như vậy, tại sao thầy vẫn trung thành với ông sư phụ, thầy vẫn chưa hiểu được. To this day I still don't get it. Why I'm so loyal to him? I don't get it. He wasn't there when I needed it. Lúc mà thầy cần thiết nhất, cần ông nhất, ông biến mất. Okay? Yeah, you. Huh? Yeah, I'm talking about him. Who else? Làm gì bây giờ? Why? One Yin's help? I did a stupid thing. I never asked for help from the Bodhisattvas. I'm just too macho. Hồi đó mà thầy còn trẻ đó, găng dễ sợ lắm. Bị chết là chết thôi chứ còn nhất định không cầu cứu. Không cầu cứu Bồ Tát. When I was there, I only asked for One Yin's help twice. Hồi lúc mà thầy còn làm sa di, chỉ cầu cứu Ngài Quán Thế Bồ Tát 2 lần thôi. Only in minor thing, mấy chuyện mà lắc nhắc thì cầu cứu, mấy chuyện mà mình sắp chết tới nơi rồi mình không cầu cứu. The small things I ask for help, but when I was about to lose my mind and die or something, I don't ask for help. So what happened? It's terrifying, khiếp dễ sợ lắm. Okay? I had to give up, phải bỏ cuộc, tiếp tục tu là chết. If I continue, I'll be in big trouble. But if you stop, mà nếu ngừng lại thì sao? Ngừng lại thì chuyện gì xảy ra? Then I have to give up my practice. Phải bỏ cái tu hành của mình. Khiếp không? I left home life in order to cultivate. I got to the point and said, if I continue to cultivate, I could die. Bỏ cuộc đời đi tu để mà tu, ok? Bỏ cuộc đời bình thường tại gia để đi tu, để mà tu. Mà mình tu như vậy theo con đường tu đó, mà nếu tiếp tục tu như vậy là mình sẽ chết, mình có thể mình chết. Làm gì bây giờ? See, I tell you, very low level, you have problems already. Mới thấp lè tè, nó khiếp như vậy rồi. Thì khi Kim Điền con thấy quan trọng cái vô ý dễ sợ. And you know what? Back then, for the first 2 years, no one ever taught me about the giving of fearlessness. Và thầy nói có thể biết nữa là 2 năm đầu tiên không ai dạy thầy về cái bố ý vô thí ấy, cái bố thí vô ý ấy. Làm sao bây giờ Quả Ngân? Đầu hàng Quả Ngân. Don't ask me, I give up. Có một cách chắc chắn là bỏ cuộc thôi. The only one sure thing is to give up. Because I never practiced giving a fearlessness. Nhưng là thầy chưa bao giờ bố thí vô ý đó. Remember, I was a macho man. So I said, what are you afraid of? Come on, don't be such a wimp. Thầy thấy người ta mà sợ thì thầy cười khúc khích, tới nói trời sao mà hèn dữ vậy. Therefore, I have no fearlessness blessings whatsoever. Thầy không có phước bố thí vô ý thế nào hết đó. Làm gì bây giờ? Bỏ cuộc. Give up. Bỏ cuộc thì làm gì bây giờ? What if you give up? What do you do? You give up. You return to lay life. Nếu mình tu, mình theo pháp môn của thầy mình tu thì mình về, mình hoàn tục chứ mình ở làm cái gì, right? That's my only choice. Mà khi mình ngừng lại mình phải hoàn tục. Tại mình chỉ làm chừng nữa thôi. Một đời mình chỉ muốn tu để theo pháp môn mà tu như vậy, mà tu không được thì mình làm gì? Thì mà làm không có tóc làm gì? If I leave the home life and I want to practice my master's dharma, I can't anymore. What's the point in staying? Yes, sir. Back off from the problem and try to build a better foundation to enable blessings or... Everything I did, bowing, chanting, hồi đó khiếp lắm, lạy Phật, tụng kinh, trì chú, thiền,
they all cause problems for me. Bất cứ làm cái gì đều bị vấn đề nặng. Khiếp. Làm gì bây giờ? Không có làm gì được hết. It's nothing I could do. So I gave up. Bỏ cuộc. So I'm just a phony monk. Ngày hôm nay thầy chỉ là một thầy giả thôi. Okay, now you know my secret. Đây là bí mật của thầy. Cái này là giả thôi. I'm not really a monk. I gave up already. Thầy bỏ cuộc rồi. A bodhisattva came and taught me a new way of practice. Có một Bồ Tát tới dạy cho thầy một phương pháp tu mới. You have to be taught. Phải có người tới giúp. Okay? So they taught me a new Dharma door. I used that. I was able to bow. Lúc dùng cái phương pháp dùng công mới, thành có thể lạy được, có thể niệm Phật được, có thể trì chú được, có thể tụng kinh được, có thể làm lễ được. Kinh hoàng không? Đấy là amazing. Khiếp dễ sợ không? Bỗng nhiên đó có người tới giúp. Nếu không giúp mà thầy đã bỏ cuộc. If I didn't receive help, I would have stopped. I would say goodbye. I'm not wasting my life. Đó mà tính thầy giảng gì lắm. Không tu không được thôi mình rút lui làm chuyện khác. Đừng có phí thời giờ của mình. I don't waste my time. I don't waste my life. Okay? So without being helped, without being taught a new way of practice, I would have given up. Hồi đó mà không được người dạy như vậy, thầy đã bỏ cuộc rồi. Okay? And with a new form of practice, I fixed my problem. Lúc đó, với cái pháp môn mới đó, thì giải quyết được vấn đề của mình và tiếp tục đi. That's how I could continue. Okay? What is my message to you? Thầy dạy cái này, cái chuyện này làm cái gì? Okay? You need help in your practice. Mỗi lần mình tu cần người giúp. There's no two ways about it. Okay? And lúc mình tu hành cần người khác giúp, mình tu mới được. That's the reality of it. Don't think you're able to do everything by yourself. Đừng có tưởng là mình cái gì mình làm một mình được đâu, không có đâu, đừng có tưởng bậy. Phải cần người giỏi hơn mình giúp. You need someone who's better than you to help you out, to assist you. Okay? And where does it come from? Nó từ đâu có? Because of my prior blessings. Cái đó nhờ cái phước báo của tiền kiếp rồi, chứ không phải kiếp này đâu. I realized that the reason I receive help because of my prior blessings, not this lifetime blessing. Thầy không vô ý 2 năm đầu của tu hành, lúc thầy bắt đầu gặp Phật Pháp đâu có tu đâu. 3 năm tu gặp Phật Pháp, tu Phật Pháp, đâu biết bố thí vô ý là cái gì đâu. Đâu bao giờ bố thí vô ý cho ai đâu. For the 3 years I practiced Mahayana, Master Srinivas Mahayana, I never practiced giving or fearlessness. How can I have blessings? To receive help. To overcome my fear. Nếu không có cái phước báo làm sao mà có người tới giúp mình vượt qua cái thử thách của cái sợ bây giờ. Okay? And let me assure you, the higher you get, the tougher the fear test. Càng lên cao thì cái thử thách vì cái sợ nó càng ngày nó càng khó. That's why we have to practice giving fearlessness all times. Lúc nào mình phải tu cái bố thí vô ý hết vì vậy. Okay? Is that clear? Yes, any questions? Yes, Vicky. Master, what is the giving of fearlessness? Beats me. I never practiced it. Thầy hỏi vậy thầy cái bố thí vô ý là cái gì? Thầy nói không bao giờ tu sao thầy biết được? How do you give fearlessness to someone else? I never did. I told you. Why do you keep on asking me? Thầy chưa bao giờ dạy người ta vô ý, sao cứ hỏi thầy hoài vậy? Yes, thầy xin chứ. Thầy ví dụ một cái cô hút cơ
làm chung với mình. Bây giờ họ nghĩ như thăm he họ làm có họ không còn là nhiều mình giúp họ overcome cái đó, có phải là vô ý không? Sự có ý vô ý. Người ta sợ sệt mình tới mình giúp, chỉ chân đó thôi. Thứ hai nữa là giờ con chim con cá bị nhốt, bị người ta sắp giết hay là mình gột mạng mình thả nó, có phải là ý vô ý? Cũng bố thí vô ý nữa. Lúc mà nó sắp chết rồi nó sợ nó, mình tới mình ăn ủi nó, mình làm mọi cách để nó bớt sợ, đó là bố thí vô ý. Yes sir. Find a person who is fearful. You have to go into it with them, talk with them, and find out what their fears are. And you have to go through and dispel those fears, talk those fears away, explain what's wrong. You have to go through, make the fears go away, and that's giving up fearless. You don't have to make it go away, by the way. All you have to do is bring forth a mind of compassion, kindness, compassion. It says, do whatever you think you're able to understand to allay his or her fears. That's all you have to do. Cái vô thí nó rất giản dị. Là quý vị khi mà thấy người ta sợ sệt, thì quý vị chỉ cần phát cái tâm từ bi mà tới khuyến khích người ta, an ủi người ta, vỗ về người ta là đủ rồi. Quý vị không cần, nhiều khi quý vị không thể nào giải quyết được cái sợ đó, nhưng cái tâm từ bi mình chỉ cần tới giúp người ta thôi. The practice of the giving of fearlessness is not about, it doesn't require you to make the fear go away. It doesn't. Okay? All you're doing is when you see people in fear, you bring forth a mind of compassion and do whatever your best ability to try to allay the fears. That's all you do. Okay? Is that clear? Okay, so, yes sir. I think for several times the answer for all my things is the halfway. And the Four Noble Truths. This is the first one. It's premature for you to practice the Four Noble Truths. Mahayana, you practice giving first. Why is that? When you practice giving first, then you have the blessings to practice the Four Noble Truths. It's just like you're trying to go to New York and you get on an airplane. What's the first thing you need to do? You need to have the money to pay for the airfare. You don't have the money to pay for the airfare, you cannot go. Going on a trip is like practicing the Four Noble Truths. Before you can practice, you need to have the blessings. This is what most people that come to the temple are not taught accordingly. The Chinese system is very clear. When you go to the temple, you know what they do? It hasn't happened to you yet, has it? Because we're not really Chinese. We're Vietnamese, Chinese, American. Okay? When you go to Chinese temple, those poor Chinese people, okay? The first thing they do is they give you a broom, go sweep. Okay? I'll give you a rag, go clean. Thành quý vị không? Tới cái chùa, tới cái hệ thống người Hoa nó rõ ràng dễ sợ quý vị. Cái pháp hội người Hoa mà quý vị vào chùa người Hoa một cái người ta đưa cái chuỗi, nói quét vườn đi. Hoặc là cô còn ngập cái là hey! Tới cắt rau đi, rửa rau, cắt rau cho tôi. So Guyin in our temple, that's what Guyin substitute does. You know, that's what she does. She see every new woman comes, she says, come. Help me wash the vegetables and dye some, okay? And this is practical. Cái thành ra cái Phật giáo Đại thừa mình, nhất là về truyền thống người Trung Hoa rõ ràng lắm. Trồng cái phước cái đã, khoan tu cái đó. Okay? Same thing with love for people. Người xuất gia cũng vậy. Trước khi xuất gia vào chùa ở làm công quả cái đã. Before you leave your home life, the Chinese system, they usually make you come in and stay in the temple
and work for the temple first. Support the sanghas first before you can live the home life. Okay? Cái ý nghĩa là quý vị phải có cái phước tu mới được. It's not necessarily you have to do that. Thầy nói cái này không phải là quý vị phải cần làm như vậy. Nhưng đều you don't do it this lifetime, you are able to practice is because you did that in prior lifetime. Kiếp này quý vị không làm mà bỗng nhiên vào một cái bỗng nhiên được xuất gia, vào một cái bỗng nhiên được dạy. Tại sao vậy? Tại có phước mới được dạy, đừng tưởng bở. Không có phước là dạy 2 tháng là chạy dài rồi. I'm telling you, you may look at me and ask me, Master, but you Vietnamese, Chinese, American are so weird. You know, we see people coming in and all of a sudden they can lead the home life. They sit there, after 2 months you will get accepted. I say it's because of prior blessings. Không có cái phước trước đó, đừng có tưởng bở. Okay, you cannot stay. Ở không được. Remember the couple there. I bring to your for illustration. Remember, there's a Sri Lankan monk. I mean, came here. I paid money for him to come here. Did his paperwork. Okay, brought him here. After 2 months, I decided I'm going to give you 1 more month. That's it. Okay. After 3 months, I asked him to leave. That's because I tried everything I could. 2 tháng đầu thầy thấy là không xong rồi, thầy kiên nhẫn thêm 1 tháng nữa là cái ông này, ông tỳ kheo, ông bỏ xứ ông quan này, mình phải nâng đỡ cái người Thích Lan một tí, cho thêm 1 tháng nữa, sau 3 tháng nữa là không xong, cái này không cách nào mà đi được nữa, mời đi ra. Không có phước là ở không được, không có phước là tu không được. If you don't have the blessings, you cannot cultivate. Period. No matter how much I try to help you, you cannot stay. Cứ ở không được. So that's why in Mahayana, okay, we all practice giving. Thành bên Đại Thừa chúng ta, tất cả mọi người đều đang tu bố thí. That includes me. Chính thầy phải bố thí nữa. Hỏi cô Tâm như qua, you ask Tâm, you find out. I'm on the back, please leave me alone. Okay. Cô Tâm, cô cù thầy, không có cô đó sức mấy mà thầy lên đài TV. You know, it's all Tam's fault that I go on Vietnamese TV. That's the lady back there, the one by the statue. Look at her face. That's Tam right there. I was fine by myself. Cách đây 3-4 tháng trước, thầy sống rất là an lạc. Okay. Now she says, hey, there's a TV station here. Nó có cái chùa, cái đài truyền hình rẻ cho sao? It's very cheap. And she spoke the magic word. Mà cái cô này biết sao cô biết dùng cái chữ mà thọc vào chữ yếu của thầy, khi mà rẻ là thầy thích dễ sợ lắm. So what did I do? Còn tới nói chuyện với nhau, rẻ, I found out it's truly cheap. So what did I do? I wrote a check. Thành thầy biên cái check ngay lập tức. Why? I need to practice giving too. Thầy phải bố thí, đừng có tưởng thầy không bố thí thầy chết. I don't practice giving, I die. I cannot cultivate. Đừng tưởng đó nha, đừng quý vị bố thí mà thầy phải bố thí nữa. Mỗi ngày thầy phải bố thí nữa. Every single day I need to practice giving. Không bố thí là chết, là hoàn tục. I cannot do it. Phải rút lui. Nó dễ sợ như vậy. This is why in Mahayana, the practicing of giving is the cornerstone of Mahayana practice. Thành bên Đại Thừa chúng ta, bố thí là cái pháp, đại pháp. Okay. Any questions? But you know, the Vietnamese, you cannot talk like that. Người Việt Nam nói vậy không được. Mình nói mà mới gặp mặt này, hey, bố thí đi chứ. Là người ta chửi mình chết. The Vietnamese, you can't do that. You see them, you look at the Vietnamese, hey, give. Look at you as some kind of animal. The Chinese, they don't mind, right? The Chinese is like in their culture. Cái người Trung Hoa đó, cái đó là cái truyền thống của họ. Họ không có vấn đề gì hết đó. Okay? Người Việt Nam mình làm gì cũng được. Người Vietnamese, you can't do that. Thành ra mình mới để cái người lớn như bà của Quảng Ngân, bà nói, người ta giận sao hết. That's why we let Go Yin talk. So they get upset at Go Yin, it's not my fault.
Giận cô Quảng Ngân đâu có giận thầy đâu, thầy vẫn là vô tội. But once you understand, you see the importance of giving. Quý vị hiểu cái pháp đại thừa nó bắt đầu bằng cách là phải bố thí. Khi nào mình cũng bố thí. We always practice giving, sir. If you don't practice giving to the triple jewel, you cannot benefit from it. Okay? Just like it's no different when you go in the bank and keep on withdraw money you don't have. Okay? Quý vị muốn hưởng cái đại thừa là phải bố thí. Tại không bố thí thì không khác gì vào nhà băng rút tiền ra mà trong nhà băng là hết tiền rồi. Ai mà cho quý vị rút tiền ra bây giờ? Think about it. It's just very practical. Don't worry about what you get out of it yet. Keep on giving. Every time you give, okay, the bank account grows bigger. It's there. Mỗi lần quý vị bố thí là cái quỹ của quý vị, ngân quỹ quý vị ngày ngày nó càng thêm. Không bao giờ mất hết. Okay? No one can hack it. Okay? All right. Any questions? Once you practice, when you understand the importance of giving, một khi quý vị mà biết cái bố thí rồi, then something wonderful happens. Rồi chuyện thứ gì nó xảy ra rất tự nhiên. What happens? Anyone? And lo and behold, you're able to be a moral person. Lúc đó tự động quý vị bỗng nhiên thành một người có đạo đức. It's natural. Nó tự động như vậy đó. You are able to keep precepts. Quý vị có thể giữ giới được. Nói cách khác, thọ giới mà không có phước thì không giữ giới không được. In other words, once you receive the precepts, you don't have the blessings, you cannot keep the precepts. That's a secret. Đó là cái bí mật đó. Con thọ giới mà con không có phước đó, con giữ giới không được đâu. It's impossible. Không cách nào giữ giới được hết. Okay? To keep precepts means that you are a moral and virtuous person. Cái vị giữ giới được là cái vị có người có đạo đức. So far so good? Then the next thing happens. Giữ giới thì chuyện gì xảy ra? I'm answering your question, sir. That's why I said, it's not an easy question to answer. Yeah. You open your wisdom, yes. What else? When you're able to keep precepts, khi quý vị bắt đầu biết giữ giới rồi thì quý vị bớt tham lam, you're not as greedy anymore. Okay? I'm explaining to you the process. Thầy giảng quý vị biết cái con đường tu nó như vậy đó. Có những cái điều, these are the building blocks. Đây là những cái nền tảng của cái tu hành mà quý vị phải hiểu. Once you're able to keep precepts, meaning that you're not as greedy anymore. Okay? Then you naturally become patient with anger. Lúc đó quý vị bỗng nhiên trở thành nhẫn nại hơn. Không nổi nóng. Không dễ nổi nóng. You don't get as angry that easily anymore. Bớt nóng ngay lập tức. Okay? It's natural progression. Đó tự động phải như vậy. You cannot, cái gì mà còn tham lam thì khó mà không nổi giận được. Okay? Bớt tham lam mới bớt nóng được. You have to reduce your greed before you can reduce your anger.
See, no one knew that, huh? Cái biểu tượng cái nói mình tham lam mình mới không có đó, mình giận mình lo phải chữa cái giận. Trước khi chữa cái giận, lửa giận phải chữa cái tham lam cái đã mới chữa giận xong. Okay? You have to resolve your greed first before you can resolve your anger. Vì Quảng Ngân biết chưa? Ngài Tấn Hóa không dạy mấy cái này. This is Master Shema doesn't explain this. Because he left something for me to do. Đó tại vì Ngài phải để những chuyện để thầy làm, những thầy giảng hết thì thầy đã thất nghiệp rồi. Yeah. Oh, Yin now is curious. She doesn't care about precepts. She doesn't care about patience. Cô Quảng Ngân rất là thực tế. Cô nghe nói những pháp mình nghe hay thiệt nhưng đều đừng nói chuyện xa vời vì giới với là tham lam với là nhẫn này nữa. Không biết là niệm Phật là sao. Niệm Phật mà nó chạy liên tục như là tốt hay là xấu. All she wants to know is whether you recite the Buddha's name and non-stop like that, you can't stop reciting. Is that a good or a bad thing? What do you think? Cái gì nghĩ sao? Cái gì nghĩ sao? Nhập lạc tốt hay là xấu? Your body. Thì cô nhập lạc là bạn thân của cô Quảng Ngân sẽ trả lời cho biết. Con không biết tốt xấu nhưng mà con nghe mấy vị thiền sư dạy thì nói là khi mà niệm đến mà mình không niệm mà nó vẫn nghe đó là đã vô cực nhất tâm nhất loạn. Ai bị thiền sư nào vậy? Thầy Việt Nam vậy. Mấy thiền sư Việt Nam? Mình phải Việt Nam mình học mấy vị thiền sư nào mới được. She says there's some Vietnamese chant masters who says that if you recite the Buddha's name non-stop like that, you cannot stop, and you recite it, without reciting, you can hear the Buddha's name, then you enter the one mind unconfused samadhi already. I said, wow, I'm going to go to Vietnam and learn how to recite the Buddha's name. Not. Tầm bậy. Cảnh giới nó quá thấp, sao mà nói so sánh với cảnh giới nhất tâm bất loạn được. I'm telling you from my personal, in my humble opinion, the state of reciting non-stop like that is very low compared to the state of a one mind and confused. There's no comparison. Mấy thiền sư nói tầm bậy. Okay, I just saved myself a ticket to Vietnam. Thầy mới tiết kiệm đỡ tiền để mà mua máy bay. And your tickets as well. Thầy bớt tiết kiệm cho quý vị luôn, nó khỏi đi kiếm mấy ông đã học làm cái gì. Okay? Nonsense. Tầm bậy, nói tầm bậy. So is it good or bad? Tốt là xấu, hả Quang Ngân? Xấu thì. Cô Yến says it's a bad state. Cảnh giới này xấu dễ sợ lắm. What do you think? Are you Western people? Yeah, you. Yeah. Is it good or bad? You don't care. I'm just enjoying the meal. That's all. Enjoying myself. The rest of you, what is it? Good or bad? Huh? Dạ thưa thầy, có người nói nếu mà mình tập như vậy được á, thì mình khi mình chết mình không có cần người hộ niệm cũng vậy, tại vì tay mình lúc nào cũng nghe tiếng niệm Phật. She says, this is a good one. Oh my God, they have come up with all wonderful things. Mấy cái bà già trầu này không kinh thiệt á. Phải nghe bà già trầu nói phải không? I said, is that from these old ladies who are eating those chewing those you know the Asian, cái vị còn trẻ không biết đó, mấy bà già trầu ta nhai trầu, nhai gì đó, nhai cau, trầu với cau đó, nhai cả ngày. Nhai trầu cau cả ngày. Even my grandmother, bà nội thầy cũng vậy đó, hết răng rồi, còn cái răng ở dưới thì hết, mà răng trên thì còn một cái hàm răng nguyên vậy. Mà nhai trầu thì nhai không? tại vì phải né cái hàm răng ở trên. Anyway, I remind me my dear late grandmother, who is in the Pure Land right now, so I can make fun of her. She can't get back to me anymore.
Thầy kể chuyện là cái bà nội tại vì thầy thương bà thương thầy lắm, nhưng mà chọc quê bà được tại vì bà đi vãng sanh rồi, thành ra mình không sợ bà làm khó làm dễ nữa. Okay. So these poor Vietnamese women, they listen to the elders, older Vietnamese lady who chew those betel nut and whatever, and they say that when you recite the Buddha's name non-stop like that, and you don't recite, and yet your mind still hears the Buddha's name, then it's a good thing, because when you die, then you can get reborn, because you definitely will be reborn to Western bliss pure. And I say nonsense. Thì hỏi con, nếu như nghe niệm Phật thì có khác gì nghe nhạc YouTube mà bây giờ Apple nó cho miễn phí đó. I asked you, what's the difference between that and playing the YouTube CD that's given for free nowadays? So you buy on the iTunes store? Huh? What's the difference? Nó khác gì đâu? The same thing. You don't have to recite. You keep on playing that machine. Chỉ cần như vậy. Mình nói như vậy, tại sao mình để cái máy mình nghe niệm Phật hoài? Cũng vậy thôi. Huh? What's the difference? Right? Tại sao? To the rescue. The husband to the rescue. The husband is going to rescue his sweetheart. Ông chồng lập tức tới đỡ lưng cho vợ. Thầy cũng nhìn đến ngược lại, thầy có thể cái hình thức đó là một cái hình thức cổ chấp, quả chấp về cái chuyện mà vãng sanh đó thầy. Tại vì theo con thầy bây giờ có một cái phong trào như là niệm Phật để vãng sanh, thì họ tạo cái cách như vậy để mà giống như họ được nhập tâm khi mà họ cái giây phút lớn chân đó họ niệm Phật để họ cứu trụ Phật họ đi, để đó là một cái hình thức người ta làm như vậy, nhưng mà theo con thì họ có một cái sự cố chấp. No. Let me be specific. Thầy nói cho rõ ràng quý vị. Mình chỉ trích người ta mà nói rằng when you criticize, you have to have the basis of your criticism. Okay? You cannot say this and that based on your hearsay, based on your beliefs. Quý vị nói cho nó rõ ràng. I give an example. Thầy cho quý vị nói nha. This is, we're talking about a case of a person who can recite the Buddha's name, and even though she stops reciting, you say Amitofo, Amitofo, she stopped reciting, but yet she continues to hear the name. Okay? It happens to a lot of people. Chuyện này rất thông thường, rất nhiều người. Ta niệm Phật, xong ta ngừng niệm Phật, bỗng nghe tiếp tục niệm. Cái tâm nó không ngừng. Right? And to the point where even they're sleeping, they're still reciting the Buddha's name. Ngay lúc, hey boy, go play with the girl. Oh, there she is. So to the point where even if they keep on hearing recitation, to the point where even when they're sleeping, they still can hear it. Ngay lúc ngủ cũng nghe nữa. Know that state? Have I had that state before? Gặp chưa? Okay. I've had it. I've experienced some of it myself. And you know what happened? Chuyện gì xảy ra, quý vị biết không? Just because you're hearing the recitation doesn't mean you're not false thinking. Mặc dù quý vị nghe, cái tai mình nó nghe, cái óc mình nó nghe cái âm thanh niệm Phật, đâu có nghĩa là mình đâu có vọng tưởng đâu. Vọng tưởng mình vẫn đầy như thường. Your head is still full of false thoughts. At least mine was. You see? All these people talk and they don't know what they're talking about. Mấy cái người nào nói mô tả những cái cảnh giới mà họ chưa bao giờ vào, họ chỉ tưởng tượng không à. So they're describing something they never experienced before. That's why they don't know what they're talking about. In Buddhism, when you teach Dharma, when you speak Dharma, you got to know what you're talking about. You cannot deduce it. Lúc mình nói Pháp á, phải cẩn thận, phải biết mình nói gì, không thể tưởng tượng ra được. Tưởng tượng là chết. Tưởng tượng là nói tầm bậy là đọa địa ngục đó.
You say the wrong thing, you fall to the hells. Đừng nói tầm bậy. You don't know, say you don't know. Mình không biết, mà nói mình không biết. Đừng nói tầm bậy, đừng tưởng tượng ra. Ok? Nó chạy, cái tâm nó chạy như vậy, đầu vẫn đầy loạn tưởng hết. I'm telling you right now. Even if you keep on reciting like Bhikshuni who went on the mountain for 3 years, he stayed up there for 3 years and recited Buddha's name, and then she could hear the Buddha's name even when she stopped reciting in her mind, that's nothing. Her head is still full of false thoughts. Cái đầu nó đầy vọng tưởng, nó vẫn nghe như thường. Nó xen kẽ với nhau. It interlaces. Mi to pho, right? Mi to pho between the two here, you have a false thought. It's that fast. Cái tâm quý vị lúc đó nó là như vậy đó. A Di Đà Phật, vọng tưởng. A Di Đà Phật, vọng tưởng. A Di Đà Phật, vọng tưởng. A Di Đà Phật. See, I will describe it for you. Amito pho, false thought. What's for lunch today? Amito pho. I wish I could have some hamburgers today. Amito pho. And then some French fries. Amito pho. And a cherry Coke. Okay? That's how fast your mind becomes. Điều đó cái tâm quý vị nó lè đến như vậy đó. And if you go faster, Amito pho, what happens? Amito pho, hamburger, Amito pho, fries, Amito pho, cherry Coke. It becomes only faster. Nó keep như vậy đó. That's how scary it is. The faster you are, you recite, the faster the false thought comes. Nói tầm bậy tầm bạ mà. How do I know? Vì sao thầy biết? Vì sao thầy biết được? Tại thầy đã bị kẹt như vậy rồi. Tưởng tượng không? Anh trả lời cảnh giới đó là tốt là xấu. So is it a good state that it keeps on running like that? It's a good state. Cảnh giới đó tốt. But it's a very small state. Cảnh giới đó rất là thấp. Không có gì mà phải sợ hết. Nothing to be afraid of. Thành ngay ông thầy mà dạy sư phụ cái sư bà đó là cũng sợ đó luôn, cũng bố thí vô ý chưa đủ, thành là cũng sợ, không biểu thì thôi con ngừng lại đi. So my conclusion is that even the Bhikshuni's master who taught her how to recite the Buddha's name, he hasn't practiced the giving of fearlessness enough. That's why he became scared himself, so he stopped her himself. You see, you got to practice fearlessness. Anyway, trả lời nghe được không Quảng Ngân? Cái đó cái tốt đó, nhưng đều cái tốt nhỏ nhỏ. So in conclusion, for Goyin's purpose, I say that when you are able to recite the Buddha's name and you recite non-stop like that, and when you stop reciting, your mind keeps on hearing it. It's a good state. But it's a very small state. It's nothing to write home about. Không có gì phải khoe khoang hết đó. It's very small. Nothing. It won't be long before you get there. Cái vị niệm Phật á, không bao lâu sẽ tới cảnh giới đó. It's one of the first few you get. Mà bắt đầu mấy ông thầy, mấy ông cô nhảy tưng nó, cái này là đặc biệt, cái sợ mình chắc chắn được vãng sanh rồi. Give me a break. Nếu như vậy chắc là 20 năm trước là thầy đã ngừng tu rồi. If that's the case, I should have stopped cultivating 20 years ago. Because I told myself too, I said, wow, I'm going to be reborn in the Western Blissful Land. That's it, you're in, Eureka. 20 năm trước thầy đã được như vậy, thầy mừng quá rồi, thầy nói, như vậy chắc chắn được vãng sanh rồi. And somebody slapped me in my face and said, you idiot, cut it out. Có người chửi thầy ngay lập tức, nói là, sao mày dốt dữ vậy? Tham dữ vậy? Why are you so greedy? Chút xíu mà đòi nổi tham rồi. You got so little and yet you're so proud of yourself already. Yuck. Yuck. Okay? Isn't that disgusting? Anyway. All right. So after you practice
the patience, you're not angry anymore. Thành quý vị tu mà quý vị nhận là quý vị bớt cái giận. I will explain to you more how to deal with your anger later on slide number 135 or something like that. Sau này sẽ giảng thêm quý vị thêm về cái pháp làm sao mà giữ được cái sân hận, đối phó với sân hận. How to deal with your anger. This is an advertisement. You have to go back a little bit wait a little bit later. I will explain to you more how to more effectively resolve your anger. Thầy bắt quý vị đợi. Tại sao là thầy mới giảng cách mà để mà kiềm chế lại cái lửa giận của mình. Okay? Because not the time to explain that yet today. Tại vì cái liên quan cái pháp sau này của cái kinh, it relates to the latter part of the sutra. Okay? And after that, so you practice all these things. Eventually, you are able to practice the Prajna, Paramita. Rồi quý vị tiếp tục theo như vậy, quý vị sẽ tới cái pháp cuối cùng là pháp bát nhã ba la mật. So it has building blocks. Thành cái pháp muốn tu pháp bát nhã ba la mật nó có sự chuẩn bị. It takes preparation. Just like building a stairway to heaven. Giống như quý vị được xây một cái tầng cấp lên cõi trời như vậy đó. It takes preparation. It takes gradual improvement. Phải tiến bộ từ từ, từng bước, từng tầng lớp. Okay? And when you get to the point of practicing the Dharma door, Prajna Paramita, okay? That's when you become a Buddha. Rồi sau khi quý vị tu như vậy, từng bước như vậy, thì quý vị sẽ tới đủ cái điều kiện để mà tu pháp môn bát nhã ba la mật. Okay? Could be in a form, lúc đó có thể could be in a form. I know this is what text is looking for. Text says you talk a lot. We talk for an hour and a half now. You haven't told me exactly what I need to do, right? True. How dare you? Ông Mỹ đó, thầy nói chắc Mỹ chắc đang ngồi nghĩ. Tôi hỏi có một câu, ông thầy ông bỏ 1 tiếng rưỡi đồng hồ để mà trả lời tôi mà chưa trả lời xong nữa. I told you already. You start first with no. Bring it for the body mind. Thầy nói cái gì rồi? Bắt đầu bằng cách là phát bồ đề tâm. Then you practice giving. Rồi tu bố thí. And you practice morale. Rồi xong quý vị tu cái đạo đức. Okay? Step by step. Eventually you get to the Dharma of Prajna Paramita. Xong quý vị sẽ tới cái pháp bát nhã ba la mật. And when you get there, you are ready. Lúc đó quý vị tu rất là xong, rất có đầy đủ điều kiện để mà tu. It could be that you be using the Dharma door of one yin. Lúc đó có thể quý vị đủ cái phước để mà tu cái pháp quán âm mà hồi sáng mình nói, that we talked about this morning. Or you could be doing you could be reciting the sutra. Hoặc quý vị có thể ngồi tụng kinh. Okay, you may be reciting sutra called Lotus Flower Sutra. Có thể tụng kinh Pháp Hoa, có thể tụng kinh Hoa Nghiêm. Maybe you be reciting the Avatamsaka Sutra. Could be reciting the Shrangma Sutra. Có thể quý vị đang tụng kinh Lăng Nghiêm. Okay, the Dharma door Prajna Paramita has so many things, so many different top options. Nó có rất nhiều cái pháp môn, cái cách khác nhau để mà tu bát nhã ba la mật. Okay. Don't worry. You don't have to practice them all. Quý vị không cần phải tu hết tất cả những pháp môn đó. When you get there, when you're ready to practice the Prajna Paramita, okay, then you naturally will pick one that will help you break through very quickly. Lúc mà quý vị chuẩn bị tới đó rồi, mà quý vị đầy đủ điều kiện rồi, thì quý vị có thể tu cái pháp bụng nhân tròn, cái pháp môn nào đó để tu mà thọc xuyên qua cái đường bát nhã ba la mật này để mà đắc giác ngộ. Chứ không cần phải tu hết tất cả những pháp môn. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Does that answer your question, sir? So, again, my answer to you is that yes, there's a process, gradual process where you need to build your foundation, prepare yourself to practice the Prajna Paramita Dharma door.
Thầy nói nó tóm lại. Nhưng tu pháp môn là có một cái đường, có cái đường hướng, ok, để mà chuẩn bị quý vị để tu, để xây cái nền tảng để quý vị tới cuối cùng quý vị tu được cái pháp môn Bát Nhã Ba La Mật, ok. And what happened is that at that point in time, you don't have to worry what you're going to be studying. Đó quý vị không cần biết mình tu cái gì hết. You don't have to ask, do I recite the Buddha's name? Đừng nói là tôi phải niệm Phật. Don't at that point say I must recite the Buddha's name because it's the safest. Đừng nói lúc đó nói là tôi phải niệm Phật tại vì cái pháp môn đó là an toàn nhất. Not necessarily. Lúc đó thì nhiều khi phải niệm chú. Maybe at that point in time you may have to recite mantras. Maybe at that point in time you have to go on about pilgrimage like Hẩn Xua. Hoặc lúc đó quý vị phải, thay vì mà ngồi ở chùa đó, quý vị được sư phụ gửi ra đi Tam Bộ Nhất Bái như thầy Hằng Thật vậy đó. Okay. Okay. It's not for sure. Don't worry about it. When you get there, your teacher will show you which way to go. Lúc đó tới đó, ông sư phụ chỉ quý vị nên pháp môn là nên tu. Không cần phải tham, không cần phải lo. Okay? So that's why the people who say, thành cái người mà nói là tôi chỉ tu niệm Phật thôi. So the those who say, I specialize in chant, tôi chỉ niệm Phật, tôi chỉ thiền. It's because they don't know any better. Họ chưa hiểu thôi. Okay? Mahayana is as vast as the universe. Cái pháp môn Đại Thừa mình nó rộng như là cái vũ trụ nữa. Okay? For you to have the Prajna wisdom, quý vị muốn có cái trí huệ chân chính. Prajna wisdom is called true wisdom, okay? Or transcendental wisdom. Okay? There is a wisdom, there is a mind that is unbounded. Cái tâm quý vị lúc đó nó vô tận, nó không bị ràng buộc gì hết. There is no restraints, no constraints, no limits, no boundaries. Nó không có cái sự hạn chế, không có cái sự eo hẹp gì cả hết á. Cái đó là cái chân tâm. This is what true wisdom is about. Why do you stop yourself to restrict yourself to only recite the Buddha's name? Tại sao cái tâm quý vị lúc đó vẫn đòi niệm Phật, vẫn đòi trì chú, vẫn đòi thiền? Why would you be so narrow? You're only narrow because you're way down here. You're not there yet. Bởi vì còn ở dưới thấp, thành là quý vị cứ đòi này đòi nọ, nhất định khăng này. Okay? Too macho. Okay? Any questions? Yeah. She has a story. Không có cái câu hồi nãy đó, thầy hỏi là cái sư cô Như Hương á mà niệm trên núi 3 năm liên tục và không có ngừng á, thì 3 năm mới tới cảnh giới đó con, tội như vậy đó. Dạ. Học trò thầy khoảng chừng có 1 tháng nó vào rồi. Lúc mà hồi Long Beach Monastery, when I was at Long Beach, she says the bhikshuni who went to the mountain for 3 years and she got into that state, and I said that poor woman, my student, he practiced reciting with me for 1 month, and me for 1 month he entered that state already. Học trò thầy lúc mà thầy ở Long Beach, when I was at Long Beach Monastery, my student got into that state already. Okay, 1 month. Một tháng là vào ngay lập tức. Cái bà này phải 3 năm bà mới vào được. She's bhikshuni, she has to be 3 years in the mountain before she got it. Dạ, thì Not enough blessings, không đủ phước. Yes. Dạ, dưới trường hợp đó thầy nói lên đúng, nhưng mà còn thấp như vậy là lên được tới cái cao là có phải là niệm được đến nhất tâm nhất đoạn này không? Còn lâu lắm, còn lâu mới tới được. It's still very far away. The non-stop recitation is just one of the first few states. It's very far away from the Buddha recitation samadhi. Còn xa lắm. Quá thấp rồi. Nhất tâm nhất đoạn với tâm hữu thì trong cảnh giới là càng thể. Nó khác, cái đó nó khác. Yeah. Hello boy. Who are you looking for? Before, he's awakened,
Master was, he said, hi master. You see how he goes by now, he doesn't ignores me. Lúc cách đây vài tuần thôi, nó đi ngang là nó nói, thầy ơi, thầy, sư phụ. Bây giờ nó có ai trong cái tâm đó rồi, không biết Phật là gì đó, I don't know whether it's the Buddha or something. All he does now, he walks by, he can't wait to get out of here. Khổ dễ sợ, đồ vô ơn bạc nghĩa. These ingrate children. Yes sir. Tôi muốn hỏi thầy là hỏi ở đây hay lát hỏi riêng được thế này? Hỏi tại chỗ hay lát là hỏi riêng? Câu hỏi là hỏi thầy bây giờ hay là lát hỏi gặp thầy riêng để hỏi? Muốn hỏi được không sao ấy? They said, can I ask a question? I said, go ahead, abuse me. Không, mà nếu mà hỏi mà có gì không phải thì quan nghĩ bỏ qua. Cùng lắm thầy chửi thôi. I say, he says, can I ask a question? If you don't like it, can you forgive me? I said, no, I don't forgive people. I just insult people. Thầy chỉ mắng người ta, thầy không biết, thầy không có bỏ qua được. Hả? Vậy sao? Phải cớ lắm á. Dạ xin thầy bỏ qua ha. Cái người mà niệm Phật á, ban ngày họ niệm là ban đêm họ ngủ sao họ niệm? Nó là ban ngày tu xong đêm họ tu. He says, hỏi một câu đã để trả lời, khoan đừng hỏi tiếp đó, hỏi một câu mà trả lời được cười cười ngất xong đứng dậy bỏ đi, đừng có phí thời giờ của mình. He says, he asked a question, he said, I'm going to ask you a question that might offend you. I said, don't worry, if I get offended, I yell at you, I insult you. It never stopped me. So he asked a question. First he asks it, if you recite the Buddha's name, how can you recite when you're sleeping? Okay? And that's his first question. I said, and then there's more. I said, stop. Why don't you ask me one question and see how I answer it? If I answer wrong, you should laugh at my face and walk out. Don't waste your time. Right? But I won't answer. I let you answer him. Nói xong rồi thầy không trả lời. Thầy đi học trò thầy trả lời. Làm sao mà ngủ mình niệm Phật được? How can you recite when you're sleeping? Hả Trang? Look at that. Dục. Làm sao mình niệm Phật mà mình ngủ mình niệm Phật được? How can you sleep and recite at the same time? How? Làm sao được? Yeah. Thầy có phải đó là một cái hình thức của vọng tưởng. Nếu mà mình ngủ, mình nghĩ mình ngủ, mình vẫn niệm Phật. Thì đó có phải là cái hình thức của vọng tưởng. True. Đó là vọng tưởng, đúng rồi. It's a false thought. That's correct. Okay. So what? Doesn't mean you can't recite. Nó vọng tưởng mình vẫn niệm Phật. So what? Anyone else? Yeah. My question is, why would you want to? Yeah. No, he says it's not possible. How is it possible? The question is, how is it possible you recite when you awake and you're sleeping and now you continue to recite? How is it possible? Tại vì á, ban ngày mình niệm Phật á, thì mình còn chú tâm được. Nhưng khi mình ngủ á, mình làm mơ là vọng tâm rồi. Thì thành ra mình ngủ mà mình theo ma rồi. Vọng tâm lên là ma, là mơ là ma rồi. Ban ngày mình ngồi với Phật mình niệm được. Vậy là ban ngày mình tu rồi, tới đây mình làm ma rồi. Vậy thành nó có thành Phật được. He says during the day when you awake, you recite the Buddha's name, then you're with the Buddha. But when you're sleeping, you continue to recite that it's a false thought. Therefore, you're with the demons. Therefore, you are in trouble. It's not good. You see? You have to be prepared for questions like this. Quý vị phải chuẩn bị những câu hỏi như vậy. Okay, especially when you go to speak the Dharma. Here we safe because, all we have to do is close the front gate. No one comes in. Chỗ này nó có an toàn, tại mình thích ai tới mình chỉ đóng cửa lại không cho người ta vào thôi, mình yên. Okay, no one can ask us any questions. But when you go out there, khi mình đi ra đó, người ta có quyền ta hỏi. When you go out there, people ask all kinds of questions. Okay? There's some people who specialize in asking hard questions. They go from temple to temple just to ask hard questions and laugh at us.
Có những người thầy quen chỉ muốn đi kiếm mấy cái chùa để mà hỏi mấy ông thầy gọi là nản vấn. It's the Chinese known Chinese system. It's called nản vấn. Nan vấn phải không? Nan vấn. Đi hỏi những câu hỏi hóc búa để ông thầy cãi đâu. Bây giờ thầy cần ngày óc nó càng thưa. That's why my hair gets less and less. I fear every day. Mỗi tuần mà ngồi đây là run. Không biết có ai ngày này có ai hại hỏi gì mà mình trả lời không nổi không? You sit up there and you're a Dharma master, you speak the Dharma and you wonder how long is it before someone asks a question that you're so embarrassed because you can't answer the question. Sao? But I have a lot of people here who will come to my rescue. Ngày hôm nay thầy đông người, and then normal. And therefore many of you will come to my rescue. Người ta sẽ tới cứu thầy. Có Ngân cứu thầy để cứu bồ đấy con. Giác ngộ rồi đó thì mấy người mà đến thành Bồ Tát rồi đó, thì đêm như ngày, ngày như đêm, không có phân biệt đêm ngày. Có niệm cúng các mấy người này cái ngày hòa thượng Viên Hóa vậy, thầy không có ngủ đâu, đêm như ngày, ngày như đêm. See, Gojin has an answer. He says, Master Shen Huai doesn't sleep, so day and night is the same. Oh, clever. Cái bà này khôn dễ sợ. Thầy bà né cái chữ ngủ, bà nói ngủ không có ngủ đâu. So she says, Master Shen Huai doesn't sleep. See, look at, she knows what she's talking about. Con thấy cái bí mật không? Thấy thầy Giang không? Mình giờ đò mình câu giờ để người ta ít hỏi câu hỏi thứ nhì. You see the trick? You drag out the time. You buy time so that he doesn't have time to ask a second question. The first is hard enough. Câu đầu đã khó rồi. Hỏi câu thứ nhì chắc là mình xỉu. Okay? Come on, help me out, help the master out. Giúp thầy một tí, ông thầy mất mặt. Because if I lose my face, you lose your face too. Because why would you follow an idiot monk? Tại ông thầy mà ra lời không được là cái việc cũng mất mặt dễ sợ. Tại cái việc đã tới theo với thầy là mấy năm trời rồi. Sao dốt dữ vậy? Ông thầy dốt mà không thấy được luôn nữa. How can you follow such a stupid master? Yes. Thầy, mình niệm Phật mà để mà mình tu theo pháp môn niệm Phật thì trong quá khứ đã có những chư tổ người ta đã làm như vậy rồi thì người ta thành công. Mà Phật cũng có dạy vậy, Kinh Di Đà cũng có dạy như vậy. Thì bây giờ như anh đang hỏi á, thì ban ngày mình niệm ban đêm mình ngủ là mình không niệm Phật mình thành ma. Ví dụ bây giờ nhỏ hồi nãy nó vô học mẫu giáo so với bằng tiến sĩ thì thằng nhỏ đương nhiên nó không bằng tiến sĩ. 4 câu thôi con. Okay. Đừng bao giờ quên rồi đó, con nói dài quá người ta ngủ gật. Không được nói dài. Nếu con hiểu con nói đánh vào tâm người ta ngay lập tức, giết nó ngay lập tức. Đừng nó quanh nó con. Okay. Tập nhìn cho rõ. 4 câu thôi, 8 chữ mỗi câu thôi. Tập đi. Con nói Pháp phải tập nói như vậy. Ok. Con thấy mình không phải là gì mình phải để thành cái đường mình phải đi. Mình chưa tới mình cũng chưa tới thôi mà không còn cái đường khác. Nếu mình chọn cái đường khác mình thấy hay. There he goes again. Sentence number 4. Nói 4 câu vẫn nói chưa xong nữa. Tập cho con. 4 câu, 8 chữ một câu thôi. Ok. Về nhà tập lại đi. Ok. Go back and practice. Yes, sir. You see how clever I am? I'm buying time like crazy. It's been 5 minutes. I haven't answered it yet. 5 phút rồi vẫn chưa trả lời như thường. Yes. You're residing Buddha's name when you're asleep. It's just one of the mysteries of the mind. Doesn't mean that the demons are there. But if they are, you just have to put up with it. Because how can you avoid demons and ghosts when you're asleep? You don't know how to debate. My friend, you don't know how to debate. Ông này cũng trả lời cũng có lý mà tới đây vẫn chưa biết tranh cãi như thường. Yes, Mr. University student. He doesn't know what he's talking about. Ông này tưởng tượng không nữa. Ông này không biết gì hết, nói tầm bậy, mở cái miệng nói tầm bậy. Yes sir.
How do you answer that? If the people ask you that question, how do you answer that? They have the right to ask questions. Mình nói Pháp là mình phải để người ta hỏi. If you speak the Dharma, you have to allow people to ask questions. Any question goes. Bất cứ câu hỏi này cũng có quyền hỏi hết, cũng có quyền đặt hết. Okay? There's no safety in speaking the Dharma. Nói Pháp là không có cái sự an toàn ở trong, đừng có sợ gì hết. Don't be afraid. If you don't know, say you don't know. What's a big deal? We don't know everything. Mình không biết mà nói mình không biết. Mình không biết thì mình câu giờ. You don't know, you buy time. That's all you do. Okay? And you say, oh shucks. Only 7 more minutes and time is up. Yes, how do you answer that? I don't know anything about this kind of state. His statement is false. I'm telling you right now, his statement is false. Câu nói là sai. If you come to me and you tell me if I dream and recite the Buddha's name, that's a demonic state, how do you know? He's making an assertion that's not based on facts. Nói cái câu mình niệm Phật trong lúc mình ngủ là cảnh giới ma, cái đó là sai. Bằng chứng đâu? Bằng chứng đâu là cái đó cảnh giới ma? Không phải cảnh giới ma đâu. His assertion is erroneous. Nói cảnh giới niệm Phật lúc ngủ là cảnh giới ma là sai lầm. What is the demonic state? Cảnh giới ma là cái gì? Nói cho thầy nghe. You ask him back. Differentiate between a question and assertion. He asked a question and he made an assertion as a demonic state. You have the right to ask, what is the demonic state according to you, sir? Right? You all jumped on the defensive right away. Because he's aggressive. He says, I'm going to ask a question that's going to scare you because I know you can't answer this. I know it's going to embarrass you. So put a pressure on you. And you all jumped. What is demonic state? Cảnh giới ma là cái gì? Do you know what you're talking about? Ông có biết cảnh giới ma là cái gì không? Do you know? I ask you. Mình cũng hỏi ngay lập tức chứ. Bởi vì lúc con đi hỏi, mình hỏi đừng có nói gì hết á. Mới nguy hiểm. Còn hỏi mà nói là chết. Okay? Cảnh giới ma gì nói thầy nghe. I ask all of you. Because I know he can't answer it. Because when he said it, I know he's wrong. Therefore, I'm not going to embarrass him. Nói câu thì thầy biết ông nói sai. Thầy nói thẳng thắn là sai. Để thầy hỏi những cái gì cho quý vị biết. Cảnh giới ma là cái gì? What is demonic state? Khi mình ngủ thì mình cũng có thể biết, chứ không phải không biết. Có mũi cắn, mình bị tập, mình bị ngứa gãi, làm biết. Chứ không có không biết. Mũ, con mũi á, thầy ví dụ cho con câu nói sai, đừng nói nhiếp với, tại con đi trật đường, ông sẽ cười con á. Lúc con, thầy ví dụ con nghe này, lúc con ngủ đó, thầy lúc nhỏ thầy chơi, thầy phá, thầy vui lắm, okay? She says, when you sleep and when you see a mosquito bite you and you know. I said, no, you don't. Mình nói mình không biết. Lúc nhỏ mà thầy bà nội thầy và dạy thầy một cái trò chơi để chọc quê của ông anh của thầy. Okay, my grandmother taught me a trick to make fun of my older brother. We took, the big cube of salt, the sea salt, mấy cái muối biển đó, nó to như vậy này. So I hold it on, I put it on a string, cột cái dây lại, cột cái chỉ lại. And he was sleeping, so I dangle the salt on his lips, lấy cái muối đó để cái môi, để cái miệng ổng á. Do you know what he does? He doesn't know anything, so and we were all laughing. We stood around him and laughed and laughed and laughed. Tại khi con kiến nó cắn mình cũng biết ngứa gãi, cái đó là mình biết nhất. Tại sao mình không biết? Cái đó cái phản ứng mà mình không biết, mình không nghĩa là mình biết nó là muỗi,
Mình chỉ biết cái bản ngữ tự nhiên mình làm như vậy, mình biết nó là cái gì hết á. Ý thầy nói như vậy, con nói là con niệm Phật con biết, niệm Phật đấy chứ chắc con biết. Không, nói hiện tại bây giờ nè, bây giờ mình hàng ngày là mình biết mình ăn niệm Phật. Còn ban đêm ông hỏi là ban đêm rồi mình có biết niệm Phật không, làm sao gì đang nãy nói á. Cảnh giới ma. Biết con cảnh ma. Con nói ngủ á, con kiếm nó cắn ngủ biết. Thầy hỏi giờ thầy hỏi con. Tại vì cái tâm vọng thôi. Cái tâm vọng đâu phải là cảnh giới ma. Just because you have false thinking doesn't mean it's demonic state. That's wrong. Nó nói tầm bậy. Nhưng mà mình right? từ rồi mình không bao giờ thấy cảnh ma. What is a demon? Ma là cái gì? What is a demon? Ma mà nó tới nó biểu cái vị niệm Phật thì làm cái gì? Why would the demon come and make you recite the Buddha's name? It's nonsense. Hết chừng làm sao biểu mình đi niệm Phật làm cái gì? Right? The moment the demon comes and you should go and burn down your mother's house. Ma tôi nói tới đốt nhà của mẹ mình đi, right? Put a gun to your father's head and pull the trigger. Ma nó tới nào mình để cái súng này kề đến cái mặt ta ông cha mình bắn một cái, mới gọi là ma. Chứ còn ma mình niệm Phật đâu phải là ma. When the demon comes and recite the Buddha's name, it's my friend. Đó là bạn của thầy. Okay? Agree? Does it make sense? It's not demonic state. Use your common sense. You shouldn't jump. Okay? Ask, what is what you're talking about? Okay. So, thầy trả lời, ngủ mình niệm Phật. I see, I only have exactly 1 minute. Thầy còn đủ 1 phút nữa thôi. Beautiful. Chẳng may là để ông hỏi câu thứ nhì một cái là mình tối mình ngủ không được nữa, mình bứt tóc rồi làm sao trả lời câu thứ nhì đấy. Để trả lời, niệm Phật trong lúc ngủ là không phải cảnh giới ma. Let me tell you, my personal answer is that in my opinion, my humble opinion, to recite the Buddha's name while sleeping is not a demonic state. Thứ nhất là không phải cảnh giới của ma. Alright? What is it? Đó là cảnh giới gì? I don't know. Thầy không biết. Okay? But it's not a demonic state. Để không phải là cảnh giới ma. That's not what demons do. Không phải ma nó làm chuyện đó. Okay? When you recite the Buddha's name, you are creating a lot of blessings. Lúc quý vị niệm Phật, quý vị tạo rất nhiều phước báo. Tại sao ma nó tới nó giúp mình tạo phước báo làm cái gì? Why would the demon come and help us create blessings for ourselves? Demons are not that stupid. Ma nó không có dốt như vậy đâu. Okay? However, mặc dù, okay, when you recite the Buddha's name during the day, nhiều khi cái vị mà niệm Phật cả ngày như vậy liên tục, okay? What happens, quite common, chuyện rất thông thường xảy ra, is that when you recite the Buddha's name, when you are awake, lúc quý vị đang niệm Phật mà còn tỉnh như vậy đó quả ngân. Không phải con không cần phải tới cảnh giới ngài tiến hóa là không ngủ nữa. You don't need to reach Master Shenhua state where he doesn't sleep anymore. He doesn't have to sleep anymore. That's correct. You don't have to get there. Không cần phải tới cảnh giới đó. Cái người thường đó, khi mình niệm Phật cả ngày như vậy, when you recite the Buddha's name all day like that, okay? And you concentrate on recitation, you drop everything else, quý vị xả hết tất cả mọi chuyện, okay? Then what happens is that at times you fall asleep, you don't even realize it. Nhiều khi quý vị thiếp ngủ mà không biết, okay? You just fall asleep. Lúc mình ngủ mình chỉ ngủ mình thiếp thôi. Đâu phải mình nói tôi sắp thiếp rồi, tôi muốn ngủ, đâu có đâu. Lúc nó ngủ tự nhiên nó ngủ, chứ đâu phải cần biết là mình sắp ngủ đâu. Đúng không? When you fall asleep, you don't know you're about to fall asleep, are you? Do you? Vicky, do you know when you're supposed to fall asleep? No, It just happens, right? Bỗng nhiên mình thiếp ngủ, right? You don't know whether you're going to enter the sleep state. Quý vị có thể nói trước là tôi đúng 15 giây nữa tôi sẽ ngủ nè. Right? It just happens.
Correct. Am I saying something that you disagree? Raise your hands. Thì lúc mình thiếp ngủ như vậy đó, cái tâm mình nó vẫn đi vào cái cảnh giới đó, nó tiếp tục nó tụng, mình không biết, mình tức là tỉnh nữa. Rồi bỗng nhiên mình bật, mình tỉnh lại, mình đang tiếp tục niệm như thường. What happens is that you fall asleep when you're reciting, suddenly you fall asleep, you continue to recite. You don't know whether you're sleeping or awake. You don't distinguish between being awake or sleeping anymore. And all of a sudden you sleep for maybe 10 seconds or 2 minutes, you recite, okay? Your mouth is still reciting. Cái miệng vẫn chạy như thường, miệng đang niệm Phật như thường. Người mình đang ngủ đó, cái người ta tỉnh đó, ta nhìn thấy mình đang, cái môi vẫn niệm Phật như thường. Okay? So this is what happens. In some case, you recite the Buddha's name with your mouth, Amitofo, Amitofo, and you fall asleep, okay? You stop making the sound, but you still recite the Buddha's name so that the person can still see your lips move, okay, when you're sleeping. And then you awake, and trong mình tỉnh lại, thì lúc đó mình tiếp tục niệm Phật mà không có ngừng. You still continue to recite without knowing whether you're awake or you're sleeping. Agree or disagree? Ai đồng ý, ai không đồng ý giơ tay coi. You disagree with me, raise your hands. Why am I describing in such detail? Tại sao thầy mô tả một cách rõ ràng như vậy? Tại sao thầy dám mô tả một cách rõ ràng như vậy? Why? I'm no demon. Thầy đâu phải là ma đâu. I still look normal to you, right? Okay? So it's possible to recite while you're awake, and you fall asleep, you continue to recite, and you wake up, you continue to recite, just non-stop. Thành quý vị có thể vào cảnh giới vừa niệm Phật ban ngày, thiếp ngủ, vẫn niệm Phật như thường, xong tỉnh lại, tiếp tục niệm Phật, không gian đoạn. Tới vậy được không? He disagrees. He has a better state. Ông này biết cảnh giới mà ông hỏi gì? So please give us your answer. Tại vì Phật nói như thế này, cái mà ban đêm mình ngủ á là tiểu mộng, cái ban ngày mình đang thức á cũng là mộng mà thôi. Mà nói mà nếu mình tu ban ngày mà ban đêm mình biết mình tu á là nó tự nói dối lòng mình thôi. Tại vì bây giờ rất nhiều người ban ngày đang ngủ, đang mơ ở đây, Phật nói đang mơ đâu phải tỉnh đâu. Có ai nhận ra là mình đang mơ không? Không. Tất nhiên mình cũng đang mộng đây. Đó, Phật nói, bởi vì Phật xuống là Phật vỗ vai hỏi là tỉnh đi quay về, đâu phải tỉnh đâu. Tất nhiên cũng đang là một mộng dài hơn cái mộng kia nữa. Cái mộng kia là theo một người khác giải như thế này, là cái mộng là do cái tạp niệm vô thủy vô bên với lại hàng ngày mình đối diện. Khi mình đêm mình ngủ thì mộng nó sẽ lên. Ngày mình tu mình niệm Phật thì mình giữ mình kèm nó được. Mình đêm mình ngủ phải nằm mơ, tại con người phải nằm mơ. Nói không mơ là không đúng. Mà khi mơ là vọng tâm, mà vọng tâm là tạp niệm, mà tạp niệm tức chính là một loại ma dương mà Phật nói như thế này. Cái người gần chết, cái cần tử đó, họ cũng mơ màng, họ không biết họ đứng chỗ nào, đi chỗ nào. Thì cái nghiệp nó tới dẫn mình đi, mình không có rõ ràng, thì chính là lúc đó là một cái mơ. Thì cái ngủ đó, khi mà ta ngủ mình đi tới đây tới kia, hay là mua vé số, hay là mua xe hơi mới, mình tưởng vậy mình chạy về nhà lấy tiền, mình mua chiếc xe hơi mới, mình tưởng là mình có chiếc xe hơi, thật sự rất là mộng thôi. Đó, rồi bảo là đi tới chùa này chùa kia, mình tưởng như mình chạy về nhà, mình xách xe mình lái chùa, thật sự cũng là mộng thôi. Bởi vì mình chạy theo cái mộng vọng tưởng đó chính là mộng rồi. Thì bây giờ mình đang sống ở đây, mình cũng chạy theo vọng tưởng không, chứ là mình ngày nào cũng sống theo vọng tưởng hết, giây phút nào cũng sống vọng tưởng hết. Nói tỉnh thức thì không có. Thì bởi vì Phật bảo là muốn sống mà thật sự mà dứt mộng á, thì phải là đối cảnh vô tâm, như là lục cắt không dính lục trần. Thì khi mình không dính á, thì cái tạp niệm sẽ không sanh ra. Lần thói quen nó bỏ được, thói quen tạp niệm sống nó bỏ được. Thì khi mà tạp niệm bỏ được á,
Thì tự nhiên cái lúc đó mình thanh tịnh thì cái ban ngày thanh tịnh thì ban đêm nó thanh tịnh. Tự nhiên nó như vậy, nó là nó tập thành thói quen của nhà Phật rồi. Thì tự nhiên ban đêm mình không có mộng nữa, đó là chính là vô mộng đó. Chứ còn nếu mà mình giờ mình niệm Phật mà cảnh trần mình vẫn chính, chuyện đời mình vẫn mang vô thì tối phải nằm mộng thôi. Hiền tri. Nói mà niệm Phật trong mộng mà nói niệm Phật là không có. Trả lời đi con. Trả lời đi. Trả lời. Không, tôi nói thì thầy nói đúng không? Trả lời. Người ta nói con trả lời sao? Bác chánh đạo mình học Phật cái tư duy, phải chánh kiến, chánh tư duy. Mà Phật là thanh tịnh, mà nếu mà tư duy là động não là chúng pháp chúng sanh rồi. Trả lời sao? Bởi tôi hỏi thầy, Phật đó là thanh tịnh mới thấy Phật, mà tư duy là mình động não phạm phu rồi. Vậy làm sao mà gọi là Phật đó là tất cả là không mà, tánh là không mà. Động não là mình phạm phu rồi. No. If you know what you're talking about, you should use less than 4 sentences, 8 words per sentence. If you more than that, you're rambling away. Nói mà cần hơn 4 câu, 8 chữ mỗi câu là quý vị không biết quý vị đang nói gì, thì nó thẳng quý vị luôn. You don't know what you're talking about. That's why you use so many words. Okay? Con phải tập lại nghe cho kỹ, nói cho rõ ràng. Ông Pháp Sư phải nói rõ ràng 4 câu thôi, không cần 4 câu, thì nói 1 câu thôi, 2 câu là xong rồi. Ông sai, nó thẳng vậy luôn. He doesn't know what he's talking about. Why not? He's reading from books. He's putting this sutra to the next sutra. Okay? He does not meditate. That's why he does not know what state we're talking about. Thầy trả lời. I will answer for him, for his sake. And this is a debate. We're exchanging information. I only offer my personal opinion, just like he's doing the same. Okay? My opinion. He's well read. He read a few things. He put them together. Okay? That's why he rambles on too much. But this man does not recite the Buddha's name. He does not cultivate the way we do. So he does not understand or appreciate the states we describe. He does not want to know what we're talking about. See, I insult people and they can't take it and they have to go. Cảm ơn quý vị. It should be, I feel so embarrassed, I say, excuse me, I'm not speaking Dharma anymore. Okay? Mình đụng như vậy, mình thua, rồi thầy phải xin lỗi. Thầy nói, xin lỗi quý vị, ngày hôm nay thầy phải về, thầy mệt quá rồi. Thầy nói chuyện, hết hơi nói chuyện rồi. Thế còn thầy cũng rút lui sớm. He doesn't know what he's talking about. Hỏi tầm bậy, nói tầm bậy không? Thầy nói chuyện, thầy nói con nghe cái chuyện ma không? Thì ông trả lời thầy không được. Ok? Ma là còn nêu sách sách nói là ma. Thầy nói đâu sao ma được? Không có cãi được cái lý thầy. Nếu mà ma, tại sao ma nó bị mình niệm Phật làm cái gì? Ở đây rất là nhiều chùa. Nhưng mà con đi chùa nào cũng không theo hết. Mấy cái người mà đọc sách đó, ok, mình thọt vào cái tu hành một cái là họ không biết mình nói gì hết, mà họ chỉ theo sách là họ chết. So they read books and they think is wonderful principles and put one principle together without practicing. Okay. What cái ông này ông thiếu ở chỗ là ông chỉ nói cái lý thuyết, ông chưa chịu ngồi, ông chưa chịu thiền. This man here talks about what the sutra talks about, what the sutra says, the Buddha says. He never said that I sat down and recited the Buddha's name and this is not what I experienced. You are speaking nonsense. We're coming from different angles. Okay? Mình đi hai cái hướng khác nhau. Ông này ông đọc sách, ông nói ông theo cái sách. Ok, sách vở. Nhưng điều ông chưa hiểu sách vở. Mình tu đó, mình nói về cái đường tu của mình. Ok, thành ông không hiểu được cái mình đang nói cái gì. He does not know what we're talking about. Ok,
If he wants to find out, he has to recite the Buddha's name and then tell us that what we're doing is wrong. Ông yếu cái thế ở chỗ là ông không nói mình làm sai, ông chỉ nói là mình hiểu sai. You see, the distinction is that he says that he doesn't say we're doing it wrong, Ginny. He says that we don't understand. Okay? He's the one who doesn't understand. That's why we cannot help him. Ông là người không hiểu, thành mình giúp ông không được, thành mình để cho ông đi. Okay, that's why we let him go. Okay? Không hiểu mà không chịu hiểu. The guy doesn't understand, he doesn't want to learn. He wants to say that I'm right, you're wrong. Ông tới đây với mục tiêu là để ông nói là ông đúng mà mình sai. He came here with a very clear purpose. He says he decided already that he's right, I'm wrong, no matter what I say. Okay? He got what he wanted. Thành ông tới đây mình là giúp ông có cái ông muốn. Ông muốn thấy là mình sai, ông đúng. That's what he got walking out of here. Thì ông bỏ đi và ông biết là ông sai, ông đúng và mình sai. Okay? Such people we cannot help. Những cái người như vậy mình giúp không được. It's okay. Okay? We laugh at his back, that's all. Mình chỉ cười khúc khích sau lưng ông thôi là đủ rồi. Đồ khùng. Thầy gặp trường hợp vậy mình có thể hỏi lại là nếu ông nói cái vô tâm gì đó ông làm được không, là cách nào? Ông đâu có biết vô tâm gì hỏi làm gì mất công. He mentioned a lot of words that I look at him, I know he does not know what he's talking about. So what's the point in cornering him? Ông nói toàn những câu ông nói toàn lỗ hổng không, mình nói làm cái gì? You know, everything he says is nonsense. I don't know where to begin to show him where he's wrong. Nói sai nhiều quá này. He's so wrong. Every single statement he made is wrong. Mỗi câu nói, you remember? I can't even do that. Nói 4 câu, 8 chữ một câu không mà nói không được. Đằng này ông nói cả 2 phút đồng hồ, nói không ra cái gì. Từ đầu chứ cô nói tầm bậy tầm bạ không. He spoke for 2 minutes. He spoke only nonsense. Okay? Người ta đúng rồi. They decided they're right already, so they're not interested in hearing what we have to say. Họ không biết, ông quyết định là ông đúng rồi. Ông đâu muốn nghe mình nói đâu. Chỉ muốn chứng minh là ông muốn chứng minh là ông đúng thôi, để ông đi ra thôi. He only wants to walk in here, feel that he knows more than we do and walk out. Okay? You lost your face. Cái gì mất mặt dễ sợ lắm. Ông bước vô là tôi thấy là tôi thấy nữa. Mà đi đâu mà có những người như vậy, wherever you go you find such people, it's okay, we can't win, mà đâu cần phải thắng đâu. Ông nghe đâu, ông nghe đâu. Hỏi nhiều câu hỏi cũng khóc lúa dữ, nhưng mà nhiều câu hỏi ông khóc hoài cũng bị hết. Khóc hoài, thầy trí thoát cũng bị hết. Nhưng mà mấy thầy coi qua rồi mấy thầy nói cái nào trả lời được là tôi trả lời nha, cái nào trả lời không được là tất nhiên tôi không biết tôi trả lời đó nha. Rồi sao? Apparently he goes around to a lot of temples and he asks these so-called difficult questions. By the way, the questions are stupid. They're not difficult. Câu hỏi thì ra nó dốt dễ sợ. Thành mình đâu có là câu hỏi là mình dở đò thì đùa với ông chơi, nói là khó, thì ra câu hỏi là con nít. I made fun of him by saying this is a difficult question. He should have said difficult. If I said difficult, he should have stopped me. He said difficult, and he would say, "You're right. It's a stupid question." Đáng lý thầy chọt ổng thấy thầy chọt nó câu hỏi này khó, nó câu hỏi khó, trời đất ơi, câu hỏi nó mà khó gì mà khó, nó quá dễ. Nó nói tầm bậy.
Có nhiều người như vậy mà cái gì đó, cái ông rể của cái cô Quảng Ngân cũng có cái bệnh như vậy phải không? Nhất định là giỏi hơn ông thầy. Mình đúng, thầy sai. I said Goyin's brother-in-law, he has the same exact illness. Goyin said, no, he's not as bad. That's pretty good. Nhưng mà ông hỏi cái ông hỏi vậy thôi, nhưng mà ông chưa biết cái nghĩ của ông như thế nào. Ông có thấy ông nghĩ rằng là cái nghĩ của ông là đúng thôi. Ông đọc sách ông chưa hiểu. He doesn't understand what he read yet. Okay, and that's why you see people like that, you can't help them. Những cái người mà ta đọc sách ta chưa hiểu, cứ nghĩ mình hiểu là mình chết, mình giúp người ta không được, mình chịu thôi. He's not bad. Thực ra cái ông này trường hợp không sao đâu, chưa bệnh đâu. I remember, kể theo biết lúc trước cách a couple of years ago when Hận Liang was still around, lúc cô Hận Lượng còn ở đây đó, có cái người đệ tử của Hận Lượng ấy, ông chuyên môn đi Hận Lượng đi đâu cô đi chở, ông bỏ thì giờ ông chở Hận Lượng đi. Ông đó ông đưa thầy cuốn sách mà về cái tâm không, về cái không đó. She used to have a person who was her Dharma protector. He would take time off and drive her around wherever she went. And he liked me, so he gave me his book. He says, this is a book written by a monk who talked about emptiness. I studied all my life. Nói tôi nghiên cứu cuốn sách cả đời tôi rồi. Tôi hiểu cuốn sách này. And you know what? Quý vị biết không? Cái ông đó là ông bị tẩu hỏa nhập ma. He really believes the nonsense he read. That the monk that wrote the book, Minh Tâm Minh Đạt, Minh Quang, người ta không biết, whatever the name is, Minh Quang, Minh Tâm, Minh Đạt gì đó. Okay? He wrote a book on emptiness, biên cuốn sách về cái không. Okay? Biên một cuốn sách như về không nè, dài như cuốn sách thiền của thầy, is just as thick as my child handbook. Nó dài như vậy luôn đó, bàn về cái không thôi. What's wrong with that? Cái không mà quý vị không diễn tả nổi trong 4 câu mà thôi là quý vị chết rồi. Okay? You don't need a book to explain emptiness. Dám biên cuốn sách như vậy luôn này, tầm bậy không? Dám. Thầy đọc mới có nửa trang thầy nhức đầu. I read half a page. I couldn't take it. I said, boy, this is so much nonsense. It's all garbage. Cứ tưởng tượng không à? Okay? Quý vị cần đọc sách nhiều về không, quý vị cần chết. The more books you read on emptiness, the more in trouble you're gonna get. Cái không là đọc không được. You do not read about emptiness. Cái không là không đọc sách. The only way for you to see emptiness is by meditation. Cách duy nhất mà quý vị thấy được cái không là bằng cách thiền. Chứ không thể nào đọc được. You cannot read about it. Okay? Vì ông nghiên cứu cả đời cuốn sách không đó. Ông học thuộc lòng luôn. He memorized it from cover to cover. He memorized everything. Okay? He says, I understand what emptiness is about. You ask me anything about emptiness, I can give you an answer. You know what? So what happened is he believed the junk he read. So he says, everything is empty anyways. So what does it matter? If everything is empty, I ask you, then why do you think you know about emptiness? Then your knowledge is not empty, is it? Thế hỏi cái vị, ông nói là tôi hiểu về cái không. Tại tôi nghiên cứu cuốn sách cả đời tôi rồi. Ok? Thì thầy hỏi cái vị, nếu như ông hiểu cái không, tại sao ông còn nghĩ là ông hiểu cái không? Ông vẫn chưa hiểu cái không như thường. Khiếp không? Nó dốt như vậy nó không thấy được luôn nữa. Cái vì hiểu cái không còn nghĩ là mình biết cái gì nữa đâu. Thấy cái không, nếu quý vị thấy cái không rồi thì cái biết của mình cũng là cái không luôn nữa. Thì có gì đâu mà phải nói. If you understand emptiness,
then you realize that even your knowledge about emptiness is also empty. Then there's nothing to talk about. Không có gì để mà nói hết. Có những người không biết mới phạm cái luật này. Only the people who don't understand violate this principle. I'm not looking at anyone, okay? Thầy không nhìn ai hết cả chưa? Okay? Nhưng mà chắc ông thưa thầy, ông tới đây lần này thôi, cứ làm sao nói. Oh, thank God. Tại vì có nhiều chỗ ông tới nhiều lần lắm đó thầy. Cái tới cái người ta cũng nể ổng, cái ông cũng tới hoài. Tới biết cái người ta thấy ông thử thách mấy ông thầy nào rồi, nói sao ông cũng thử thách. Xong cái người ta bảo hoãn, người ta với lại ông đưa câu hỏi lên á, thì thầy mới nói câu nào trả lời được là trả lời, câu nào trả lời không được là không trả lời đó. Ở việc của ổng mấy ông thầy không có trả lời. Thành ông nói thôi từ đây trả lời không phải cái này nữa. Nãy tôi thấy ổng về cái tánh ông về chắc ông tới nữa. Okay, any questions? Có ai thắc mắc gì không? We're running over time. Ngày nay mình hơi quá thì giờ một tí. Cho quý vị thấy mình có nhiều người ta có những cái sự tri kiến nó sai lầm dễ sợ. There's many people who read a lot out there and they don't understand at all. Quý vị đọc sách đó, không thể nào hiểu được. You read books, you cannot understand. I assure you. Không cách nào quý vị đọc sách mà hiểu được hết. Okay? You have to meditate. Quý vị phải tu mới hiểu được. Okay? Quý vị thấy rõ ràng ngày hôm nay ông hỏi toàn lý thuyết mà ông hiểu cái lý thuyết ông hỏi nữa. Ông thể nào trả lời được ma là cái gì nữa luôn nữa. Ông nói mấy phút đồng hồ mà không trả lời được ma là cái gì nữa. See, this guy only talks some theory. I asked him a very point blank question and without embarrassing him, I said, what is the demon state? He cannot even answer that. He only says, the Buddha says demon. The Buddha says. He cannot tell me what is a demon state. Never mind what the Buddha says. Tell me what you know about a demon state. Thầy hỏi rõ ràng lắm. Đừng nói chuyện Phật nói là ma này, ma nọ. Thầy chỉ hỏi rõ ràng là theo ông cảnh giới ma là gì, nói cho tôi biết. Mà ra lời không được nữa. Mình đâu có làm ở mất mặt đâu. We didn't make him lose his faith. We only made him lose his faith in us. Yes, go boy. Okay. Thế mình nhẹ nhàng, mình nêu rõ cái chỗ yếu không, mà ông thấy ông trả lời một chuyện rất giản dị, đừng nói thật. See, I asked a very simple question. He made an assertion over and over again, there's a demonic state. I said, please, what is the demonic state to you? What is it? Cứ nói ma hoài, thầy hỏi ma là cái gì, nói cho tôi rõ ràng thì ma là cái gì. Trả lời không được nữa. Because there's no books that describe precisely what a demon state is. Tại vì không có sách nào nói về cảnh giới ma là cái gì hết. Thạnh né. That's why he avoided answering my question. There's no book that has such a description. He doesn't know what he's talking about. If he brings it up, I will ask him more questions about this particular state. That is to show that he hasn't read. He's not as well read as he thinks. Cảnh giới của ma đó là trong kinh Lăng Nghiêm vẫn chưa mô tả hết tất cả. Nó không, trong đó không có chỗ nào nó mô tả cảnh giới ma lúc niệm Phật hết. Hỏi là thầy dí cho mà chết luôn đó. Không có chỗ nào nó mô tả đó hết. There's no book that describes to you what is the demonic state when you recite the Buddha's name. No book. Nowhere. Không có chỗ nào nó nói như vậy hết đó.
Thành nó, ông mà dám trả lời thầy sẽ hỏi tiếp đến lúc rồi cuối cùng hỏi là chỗ nào, ông đọc sách nào cho tôi coi thử. Không có sách nào hết. Thành ông né, ông chạy dài, ông đâu trả lời câu đó đâu. So what he did, he's avoided answering my question. Okay? It's okay. They ask questions, right boy? We're going to ask some questions back, right? Yuk. Okay, let's do translate. Hồi hướng công đức, ngày này cũng vui. Okay, I'm very good mood. Ngày nay tuần này thầy rất là vui vẻ, tại vì because we have some responses. Có vài cái cảm ứng nó vui dễ sợ lắm. I cannot describe to you how happy I feel. Tuần này có nhiều chuyện rất là vui xảy ra, thành ra thầy vui tính, thành chọc với ông chơi như vui. So I play with him a little bit for 20 minutes. Okay, page 38. Mời quý vị mở cái cuốn Nhật Tụng trang 38. Mình hồi hướng công đức để cho giúp người ta đắc vãng sanh nha. Hello. Thank you. Good morning, everyone. Hello. How are you? Are you cold? No. We should bring more heaters. I have some more heaters for you for the Buddha Hall. Oh. You're getting cold, huh? You learn Chan. You just heat yourself up. It's colder. Be careful, huh? Don't catch a cold. Okay, how is everyone today besides shivering from the cold? What's going on? It's so cold at night, huh? Like in the night in the 40s, and during the day it heats up. Be careful, please. Keep yourself warm at night. Okay, so some more and more new faces coming here, so I'm glad to see that. We are getting together to practice here at the temple, American Mahayana as we call it. Saturdays, we teach Chan meditation. Today we do Pure Land. So consistent with how we started 16, 17 years ago. I started teaching as per my Chinese master's instruction. He told me you should start teaching. You should teach. That's all he said.
in English. So weird. That's how we connect and we relate to each other. He only either yells at me. The first time we met, he was very nice. First time I met with him, I was accompanying my parents who made an offering to him. They sold their houses, so they offered him a big check. So I tagged along, and then I said, well, I think it's time for me to try shaving my head. And so he was very nice. Oh yeah, how nice, how wonderful. He has this beautiful, beautiful smile. He's like so happy. I didn't know why he was so happy. Until I shaved my head. That's when he abandoned me a few months later, 4 months later to be exact, and then life became hell for me. For several years. And during those several years, the only time he talked to me, like 4 or 5 times, he's always yelling at me, you know. And then I cultivated, and then I was so happy, you know. When you meditate, it's so blissful. It's so peaceful. It's nothing like it. It beats drinking. It beats... Well, the children here, so I can't tell you everything, all the vices I tried, okay? It's so fantastic. And guess what? And he showed up and said, you should teach. Say what? My first reaction is that these people did nothing for me. Where were they when I suffered? And he just then disappeared. He would never argue with me. Okay, my disciples, they said, may ask, why? You know, typical Americans, young people, they always ask why. They want to know. They want me to tell them. My master just told me what to do. Okay, that's it. And so he told me to teach. And then so I decided after 2 weeks to teach. Why? Because I believed him. My first reaction is no. Okay? I didn't argue with him either. I told him what I thought. No. But 2 weeks later, I said, no, you know, he did things for a reason. So I should teach. So I decided to teach both Chan and Pure Land because no one was doing it. Chan because we excel at Chan. The Wei Yang lineage really is very, very good at Chan. We are, especially Master Hsuan Hua has this Chan training technique is very, very advanced. And then I lucked out in that the 6th patriarch also taught me, personally demonstrated how to teach, the brutality of teaching. We have a professor here with her children. I bet you that she would never dare teach her students with brutality. Okay, in Chan teaching at times has to be very brutal. So that's what we do. Wei Yang, Chan is, at times we're very brutal. Well, for beginners, we're nice. Yeah. But later, as you climb up and you take a beating, that's when you beat you up. Anyway, and then I also taught Pure Land because no one really understands Pure Land, I found. And let alone people who can understand both
Chan and Pure Land. So we thought we'd be different. We bring something new to the table where we teach Chan and Pure Land. Okay? Chan, with the Wei Yang training, a lot of people improve quicker. Many of you, the last 16 years, have become enlightened. New ones are improving very quickly, a lot faster than Vicky here today. She started, and she's a very slow climb for her. Yes? Huh? But, each person's different. And then the Pure Land. Pure Land is a very special thing, actually. I find Pure Land to be very fascinating, very wonderful. Why is that? It's because the Buddha in Buddhism, we study Buddhism, we practice Buddhism in order to try to get out of the wheel of reincarnation. We've been cycling through this reincarnation thing here, lifetime after lifetime after lifetime. Some of my disciples, like the policewoman in Chicago. I like to say Chicago, but she doesn't live in Chicago. It's somewhere a little bit further away. But Illinois for sure, half an hour away from Chicago. She says, in a prior life, what is it? She's connected with our kitchen manager. Yeah, Xian Tong. What's the rumor? Please remind us. Maybe Go Yin knows. You know what the rumor is? Xian Tong and Emily were like sisters, I think. Huh? Yeah. Please tell us. Two. I don't know about the detail, but yeah, they are the sisters. They're both sisters. Yeah. And one Teksunim, what happened to him? One Teksunim back there used to be what? They connected one Teksunim too. Did you know that part? I didn't hear about that. Oh, you didn't know that part. Someone who knows that part. Xian Shun, she knows everything. Tell us, number 9. What's their story among those 3 people? Huh? There was one Fochi, I think the last Fochi that Emily was here. And I think one text's name was the Wei No. Yeah. And Emily, for some reason, just kept I'm not exactly sure, but I think she kept getting images like he like anger or something like that. And later she told me that he was a warrior and he was very cold and he killed her. So in a prior life, that monk right there behind you was a warrior and he killed a lot of people. Now he's no longer a warrior, but he's still cold. She said he's not as cold as he used to be. He's actually very nice, and she's a little disappointed. I see. So that's how they connected. That monk here killed Emily. Now Emily is here. We're not sure why. And she's a policewoman. 2 people. She's good with guns. She carries a gun to work. One tech, Suni, huh? She said 2 people from the heavens pushed her down, and so she was reborn. Here, and she wants to go back up because someone got the blame for her. Took the blame for her. Took what? Took the blame for her. For pushing her down. No, I think someone pushed her down, and because she never returned, someone took the blame for her, and she wants to go back to clear that up. Okay, good luck with that. And what about her connection with Xian Tong? Xian Tong was her sister in one life,
and Rinpoche Shentong helped her garden, taught her how to garden and stuff. And one day she went out and just never returned. Is it clear? You see how Xian Shun tells stories? She tells her how she taught how to garden, and then one day she left and never returned. Which she do you think she's referring to? Rinpoche Shentong never returned. That's what I thought. Yeah. So that's what Xian Tung still does. You ask him, Xian Tung's mommy, Xian Tung left mommy too and never returned. She enlisted in the Navy. Just like that. Huh? You see? My point being that we gossip a lot at this temple. You probably have noticed. And what about Francis? What's the relationship? Francis is her sister in this life. And growing up, Francis followed her everywhere. And Francis recently told me she wants to die wherever Rinpoche Shentong is buried. She wants to be buried with her. Okay. Okay, now you heard it all here at Wei Mountain Temple. So the point here, you may not believe in all these stories and about Wantek being a violent warrior and bloodthirsty person. Look at him; it's kind of hard to tell, huh? But we cycle through this wheel of reincarnation. We die, we born, we die, and then we born again, a different body. Okay, and quite a few of our people have such knowledge, what we call knowledge of past lives. Okay, it's a quite commonplace in our temples. And so that's why we keep on being born somewhere, then live our lives and die and be born again and be born again and be born again. I don't remember my brothers and sisters and so forth, but I know I was born, I was once, please don't take this wrong, okay? I was once an emperor. And it makes sense because typically most monks and nuns who were emperors, it takes a lot of blessings to become monks and nuns, you know that? And in the old days, the senior monks were teachers of the emperors. And you see, it makes sense because in order to teach an emperor, you have to know how to be an emperor, and therefore it's not surprising at all. They used to be emperors themselves. You see? So anyway, more gossiping, if you will. Okay? And so that's all I remember. All the bad stuff I don't remember. I just remember being an emperor, driving around probably in a red coach. Of course, what else? Well, anyway, so this nonsense here. Sometimes we're born in a good thing and a good life, and next time we're born in a bad life, and so forth and so forth. We cycle through. It's no control whatsoever. So that's why the Buddha came and said, you better be aware of this. It's very dangerous because you've been doing it for so long that you get used to it. Okay? You're born here in this world because you don't mind suffering at all. Get used to suffering. You can endure suffering. So that's why he says, I'm here to teach you. Either to become enlightened, and then will end your revolving in the wheel of reincarnation, will end the birth and death. Or you can go, the other option is go to the Pure Land. Not any Pure Land, because the universe is populated by
two kinds of galaxies or worlds. We call it worlds. Okay? A world that's pure and a world that's impure. Impure world is where we are right now. This galaxy here was founded by Shakmuni Buddha, and he created this world here. When you become a Buddha, you create a world yourself so that you can bring people that you owe to your world to repay your debts to them by saving them. Is that clear? This is what happens in Buddhism, okay? You become a Buddha, so now you have your own world where you can now bring all the people, your creditors, to your world, and so that you can help guide them to become a Buddha themselves, okay, or God if they wish, okay, whatever, okay, whatever you wish, we help you. Yeah. And so that's impure. It's called impure because it is full of greed. Everyone who's born here has the three poisons: greed, anger, and stupidity. Okay? And because of your three poisons, you suffer. Okay? And that's why this world is impure. Whereas the other kind of galaxies or worlds are the pure worlds, where there's no suffering whatsoever. Okay? It's no, because of greed, anger, stupidity in this world here, we have the three destinies, evil destinies, the hells, the hungry ghosts, and the animal realms. That's where a lot of suffering. So in Buddhism, if you learn Buddhism, the first thing we teach you is avoid falling to the three lower realms. Okay? It's very important. Once you fall to the three lower realms, it takes forever for you to get out. Forever, practically. It's a lot of suffering. Think about it. Okay? If you want to have an idea what the hell is like, I've been to prison a few times. Not the way you think. Jesus, such a low opinion of me. And I was there for a few times visiting someone, and the suffering there is incredible. I walked in and said, whoa, I thought I was suffering with my depression or by being bipolar, extreme bipolar. I thought I was suffering until I walked into the prison. I said, wow, this is suffering, folks. Okay? It's so much suffering there. Okay? And the hells are a lot worse. Infinitely worse than life in a prison here. You find out. I know you don't believe me. I found out myself. I went to the hells myself. I'm pretty sure. I did. Okay? One life you're an emperor, next life you fall to the hell. That's typical here in the Sahara world. We have zero control over where we're going to go next. Zero. Unless you cultivate, you have no control whatsoever. Okay? Yeah. And so the pure world are the world that's, you have no hells, no ghost realms, no animal realms. That's why you will not have to worry about those types of sufferings. There's no sufferings whatsoever. And that's why it's so desirable. That world there is many of them in the universe. In what we call in Buddhism, it's called Dharma realm. Dharma realm is a jargon for universe. Okay, so Dharma realm has two types of worlds. Pure, we call it land. Pure land or impure land. They are, mixed up, all jumbled up. Okay. And if you study the Avatamsaka Sutra, you learn more about it in one of those chapters. Okay, Avatamsaka Sutra
is the top-notch Buddhist sutra that explains you more, tells you more about the nature and the composition of the universe. So this afternoon, okay, we'll be lecturing on the first chapter. Okay. Anyway, so you go to the impure world, in particular, this impure world. I'm going to go to this Pure Land. The best one that's most suitable for us is the Western Bliss Pure Land, Amitabha Buddha. This Buddha to my right here, behind me. Left is Medicine Master Buddha. He's also have a Pure Land himself, and Amitabha Buddha. Okay, now for us, residents of the Saha world, it's easiest to go to his Pure Land. Okay, because he created his Pure Land in order to make it easier for people like us to go there, living beings like us, whether you're an animal, whether you're a ghost, you still have a chance to go there yourself. All right? Let alone us living beings, human beings, or gods, or sewers, or so forth. Okay. Now, Amitabha Buddha Pure Land is the easiest to go there for us, and that's why we advise all of our followers to go to the Pure Land. Try to go to the Pure Land. Okay, once you go there, you're born there, then in one lifetime you become a Buddha and you will never suffer again. If you go there, you'll never suffer again. That's why it's so wonderful. It's the best thing that could happen to you. It's the best thing that could happen to your loved ones. Okay, that's what the Buddha taught. Okay, so this Pure Land thing we're doing is to help you, to remind you, it's such a great place. So, by all means, when you practice Pure Land, don't miss this chance again. Make sure you go there at the end of this lifetime. Okay, I hope to see you there. Okay, at the end of this lifetime. Okay, so that's what to us American Pure Land is about, making sure that we maximize our chance to go there and don't fool around here. Don't get out of this wheel reincarnation. It's a lot more suffering you want to that you can cope with. Okay, when you go to the Pure Land, it's called Anyang. Okay, in Chinese, so the Western Bliss Pure Land is what is known. Another name is known for Western Bliss is because it's to the west in the universe. This is our Saha world here. It's to the west of Saha world. It's about 10 billion galaxies away. It's pretty far. So that's why the only way to get there is via Amitabha Buddha's power. That's it. No one else can help you. Okay? So that's why the Pure Land Dhamma door is the door that we practice, and so that at the end of your life, hopefully we can ask Amitabha Buddha to come and help bring you back to his Pure Land. Is that clear? Okay? And once you're there, you're born there instantaneously in a lotus flower, and you will never experience suffering again, and become a Buddha in one lifetime. So that's why, and it's very blissful there. So now, that's why it's called Western Bliss Pure Land. Okay. The other name is known as Anyang. Okay, An is Chinese people. An. Yeah. Okay. Person in the back. Peace and safety. Peace and safety.
Why you have to steal all my thunder? Okay, safety. I'll talk about safety first. Okay, safety because you will be safe. You don't have to worry about falling anymore to the 3 lower realms. Okay? In the Saha world here, if you stay here, the chances of you falling after this lifetime are very, very high. Particularly, you find people like me down there in the hells. Most monks and nuns fall to the hells. They don't talk about it. We don't talk about it, but it's the truth. Okay? Monks and nuns fall to the hells. Why is that? It's because we all create so many offenses. Okay? We do a lot of evil things. And in particular, you only have 5 precepts. When you violate them, your chances of falling are pretty good. Okay? I have 250 precepts. The girls there, they have 340 precepts. So who do you think is going to fall easier for them to fall? Huh? The girls, and then the boys, and then you. So that's why the hells are heavily populated by monks and nuns. It's a fact. Okay? Yeah. So the chances of falling here in the Saha world are so high. It's not safe at all. Okay, so that's why the Western Bliss Pure Land is called An, is because it's safe. You have no more hells to worry about. You have no more fears to regress, to fall back. Here, bodhisattvas who are enlightened, I notice they regress too. Oh, excuse me. That's cruel. People regress here. The only people who don't regress are Buddhas. But when you go to Western Bliss Pure Land, you don't regress ever. Okay? So that's why it's safe. Okay? You will not fall, you will not regress. Is that clear? Okay. What about that's An? An is safety and peace. Bình an, peaceful. So peace is because it's very peaceful there. Okay, no ghosts, no troublemakers there. Everyone is well behaved. All right, no kids, I don't think. Kids don't behave, do they? Huh? All right. Yeah. Is that clear? So Bình an is safety and what was that again? And peace. Yang. Yang is what? Chinese people. Vietnamese people. What's that? Yeah? Yang means to raise. To raise, like raise your children. Yang, yang da. So you raise, your boys understand Chinese only, right? Then you speak Chinese to them, right? Okay. So you raise them so that you help them grow up, help them reach maturity. Okay, that's yang. Why is Western Bliss Pure Land called yang? It's because the Buddha personally raises you. Okay? Until you grow up. What is growing up in a Pure Land?
you become enlightened. That's growing. That's adults. Okay? Below that, you considered a baby. All right? So that's why yang is, he raises us. He acts like our father, and he raises us until we grow up. Isn't that cool? He watches over us like our parents and loves us. I think. I'm not a Buddha, so I don't know how Buddhas love, okay? Don't ask me. Okay? So, but he will raise us until we grow up and we become adults, that is enlightened, okay? 4th stage arhat or higher, okay? And the other meaning of yang is you can tell when Xian is being attacked by the depression ghost, okay, is when her lips go like this. I can't do that because I'm not depressed. I'm not as depressed as she is anymore. You know, you notice that? That's depression. She being, the depression ghost got her. That's why. I look at her. Okay, so yang is to care. Okay, so he raises you until you become mature, become enlightened, then he cares for you until you become a Buddha. Bodhisattvas too, enlightened people too, need caring, need to be cared for. Did you know that? You think you become enlightened, that's it? You retire or something? No! You become enlightened and the Buddha now has to take care of you because no one else can. That's the message. After you become enlightened, the Buddhas pay attention to you. Yeah, those are my elder children. Now I need to take care of them. Yeah, you bet. Isn't it cool? If you become enlightened, let me repeat, the Buddhas will take care of you. Now everyone wants to become enlightened. Forget about full lotus, okay? Let's go for enlightenment. Okay, so in the Western Bliss Pure Land, you go there. He will teach you, he teaches you, raises you until you become mature, you become enlightened, and then he takes care of you until you become a Buddha. Yeah, cool? You're all taken care of. All right? So that's why it's highly desirable. It's the best thing that could happen to anyone. Best thing could happen to the people you love. Okay? That's why we practice Chan Pure Land. For those are the reasons. Any questions? Yes, sir. 3. If one comes back from the Pure Land to save loved ones, is not the danger to retrogress? I'm sorry? If one comes back from the Pure Land, is sent to the earth again from Amitabha Buddha, by Amitabha Buddha, is not the danger to retrogress again? It's not dangerous to what? To retrogress, to regress. Retrograde. Regress. There's no retrograde. The nature of Western Bliss Pure Land is that no one regresses anymore. Contrary to here, we regress. I saw my Shishinghua disciples regress like crazy. It's pitiful.
enlightened people regressing. What a pity. That's the nature of our world. Okay? It's very dangerous. It's you never save for a moment. All right? Yes, sir. 4. Master, when you say regress, you mean that they get caught up in the 3 poisons? No, regress means that we measure your status, your stature in the universe is based on your samadhi level. You right now, what are you? Some sort of engineer? I'm an IT manager. What? IT manager. So some sort of manager. Okay? IT manager. IT. Yeah, I know IT. No. I'm not that dumb. I just look dumb. Okay? So in our society, he's a manager. So he's sort of like a, important man. Okay? It means nothing to the real status in the universe. In human realm, in our society, you are someone who has stature, okay? But in the universe, it's based on not your title, based on your samadhi power. So you go by 0 samadhi to first dhyana, second dhyana, third dhyana, fourth dhyana. So for example, when the Buddha speaks sutras, the Bodhisattva would come and listen to it like you. They would sit around like this, okay? And you know what? Only the big shots get to sit in front, okay? The smaller Bodhisattvas sit all the way back there. Because of their stature is too low, they cannot sit in front. And the gods are standing room only. Way out there. So, yes, this is a hierarchical world based on status. Okay? So, when we talk about regression, okay, in cultivation, regression is you go from one samadhi level, high level, to low level, to lower level, to lower level. Meaning that, did you know that, for example, when you, as an IT manager, okay, you get to see the president. He has higher status than you, yes? Therefore, you have to be respectful towards him, yes? Same thing, in our world, if you meet someone of higher status, for example, you meet a bodhisattva. What do? We bow to them. That's how we pay our respects. Because they're higher status than us. And when we do that, we create blessings for ourselves. Similarly, when you're polite and respectful to the president, he can bestow favors upon you. Make sure you're not laid off in this round. That's what happens. So regression is that when your offenses, the offenses you create are so heavy, they pull you down, and they pull you down, and they pull you down. That's why. This is why if we create so many offenses as monks, like we get pulled down one rung after another until we fall to the hells. It's not as glamorous as you think. It only looks like nice right now, but at the end of life, it's not, something to look forward to. This is why, all I care for is maybe a red car, enjoy myself until... Never mind. Okay, so that's regression. Thank you, Master. You're welcome. Anyone else? No? Okay, then we take a break.
And let's come back in 5 minutes and do the lunch offering. Thank you, everyone.